Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Tôi đã ăn tôm hùm đất từ con sông mà không ai cần. Cả khu quân sự đều cười nhạo tôi không có cơm ăn. Xem cách tôi làm thế nào để chiếm được trái tim của mọi người. Trong một sự cố, người phụ nữ xuyên thành một người vợ của quân nhân. Nguyên chủ không chỉ vừa ngốc vừa lười, thế mà còn bị sự khiêu khích của kẻ tiểu nhân chạy đến ký túc xá của quân đội. Chỉ vì muốn ngủ cùng phòng với chồng, người đàn ông không để cô ấy thành công. Thế mà nguyên chủ dám nhảy từ tầng 2 xuống, đập vỡ đầu rồi chết. Đường Cẩm cũng vì thế mà xuyên vào thân thể này. Mộ Hằng, cho anh thêm 3 tháng nữa, cố gắng khuyên vợ của anh, đến lúc đó vẫn không thể giải quyết được, đơn ly hôn tôi sẽ phê duyệt cho anh. Lão Mộ, người phụ nữ này được trời gửi đến để trừng phạt anh đấy, anh em cũng không giúp được anh, trại của chúng ta sao lại gặp được một người vợ kỳ lạ như vậy, thật sự cảm thấy không đáng cho anh ấy. Xung quanh có tiếng ồn, Đường Cẩm chỉ cảm thấy chóng mặt. Phía sau đầu vẫn còn hơi đau, ngạc nhiên mở mắt. Người xuất hiện là một anh chàng đẹp trai mặc quân phục. Đầu chóng mặt quá, đầu còn hơi đau. Tôi đang ở đâu? Không sao chứ, sau này có thể đừng làm như vậy nữa không? Những chuyện đáng xấu hổ như vậy. Xấu hổ? Sao tôi lại làm chuyện xấu hổ thế? Và người đàn ông này là ai? Mặc dù trông đẹp trai, nhưng mà vẻ mặt lại lạnh lùng đáng sợ. Lúc này Đường Cẩm lại cảm thấy chóng mặt. Nhìn lại người đàn ông đẹp trai mặc quân phục trước mắt. Đây không phải là chồng mới cưới 3 tháng trong ký ức của cô gái này chứ. Nghĩ đến nguyên chủ là bởi vì muốn cùng ông chồng cùng ngủ với nhau, nam chủ không chịu mới nhảy lầu. Đường Cẩm lúc này thật muốn tìm một chỗ chui vào. Đây là đâu? Anh là ai? Nếu đã không có lỗ để chui, vậy thì mất trí nhớ đi. Vừa vặn vỡ đầu mất trí nhớ rồi. Mộ Hằng bất đắc dĩ, đành phải ôm Đường Cẩm, bước nhanh về phía trạm y tế của quân khu. Đến trạm y tế trong quân khu, Mộ Hằng và bác sĩ đã giải thích tình hình. Bác sĩ khám đầu cho cô ấy. Chẩn đoán cuối cùng, không có vấn đề gì. Khả năng là phần đầu bị đập, hơi bầm tím, mất trí nhớ tạm thời. Quan sát 2 ngày không có vấn đề gì là có thể về. Đường Cẩm bị đưa vào một phòng bệnh. Bên trong còn có một người nhà quân nhân. Người phụ nữ này cô ấy nhớ là vợ của đại đội trưởng Trương, tên là Ngô Tú Lan, cũng sống trong khu quân sự. Chị dâu, chị ở đâu không thoải mái mà ở chỗ này à? Đã phẫu thuật viêm ruột thừa, vết thương chắc đau lắm. Nếu chị dâu muốn uống nước hoặc gọi bác sĩ, chỉ cần gọi cho tôi. Mặc dù cô ấy có đeo băng trên đầu, cũng hơi đau, nhưng việc thảm hại mà nguyên chủ làm cô ấy phải gánh chịu. Bước đầu tiên là thu phục lòng người. Nhờ ký ức của nguyên chủ, chị dâu Tú Lan này nổi tiếng người tốt, nhân phẩm cũng tốt. Chị dâu, tôi đập đầu mất trí nhớ rồi. Hai chúng ta trước đây có vấn đề gì không? Nếu có tôi xin lỗi bạn. Em mất trí nhớ rồi. Vâng, tôi đã bị đập đầu và không thể nhớ bất cứ điều gì. Chị xem trên đầu còn băng đầu lớn nữa nè. Vậy em gọi tôi là chị dâu. Sao em biết tôi đã kết hôn? Ngô Tú Lan năm nay 25 tuổi, mặc dù nguyên chủ năm nay mới 19 tuổi, nhỏ hơn cô ấy 6 tuổi, nhưng cũng có thể gọi cô ấy là chị gái. Tôi thấy trên mặt cô ấy có hào quang của tình mẫu tử, da trắng hồng hào, một khuôn mặt hạnh phúc. Đó nhất định là có tình yêu dưỡng thành mới có biểu cảm như vậy. Vậy em biết tôi là ai không? Tôi không biết, tôi vừa mới biết. Tên tôi là Đường Cẩm, chồng tên là Mộ Hằng. Ngô Tú Lan bỗng nhiên có chút thương hại anh ta, có thể giải thích được là mất trí nhớ. Nhưng sau khi mất trí nhớ này, hình như thái độ nói chuyện cũng tốt rồi, hình như có vẻ khác so với trước đây. Tôi là chị dâu Tú Lan. Em mất trí nhớ chắc sẽ suy nghĩ rộng lượng hơn. Yên tâm đi, Đường Cẩm ở lại bệnh viện 2 ngày, rồi bị Mộ Hằng đón về. Vừa đưa vào cửa, vẫn còn việc ở trại, buổi trưa sẽ mang cơm về cho cô. Nói xong liền vội vàng đi rồi. Đường Cẩm nhìn phòng khách như bãi rác. Điều cô không thể chịu nổi nhất chính là bẩn thỉu. Đường Cẩm dọn dẹp căn phòng một lượt, rồi còn đi tắm. Khi Mộ Hằng mang theo cơm mở cửa phòng mang theo đồ ăn bước vào, ngạc nhiên, phòng khách không bẩn thỉu, có phải là nhà của anh ta không? Chồng, anh đã về rồi, mang theo món gì ngon vậy? Mộ Hằng khi nhìn thấy cô ấy ăn mặc trang điểm như vậy vô cùng ngạc nhiên. Lúc này Đường Cẩm trong sáng và quyến rũ, như tia nắng ban mai, da trắng như tuyết, khuôn mặt như ngọc bích, tỏa ra một mùi hương thuần khiết. Chồng ơi, anh đã ăn chưa? Mộ Hằng lúc này mới lúng túng tỉnh táo lại, không tự nhiên nói, ăn rồi. Vậy thì tôi sẽ không khách sáo nữa, làm việc lâu như vậy, đói chết tôi rồi. Là cô đã dọn dẹp căn phòng này à? Ừ, trong này lộn xộn quá. Chồng ơi, trước đây tôi có lười lắm không? Quân khu tôi còn có việc thì đi trước. Chồng ơi, buổi tối không cần ăn cơm ở nhà ăn đâu. Tôi sẽ làm cho anh. Muốn có được trái tim của một người đàn ông, chúng ta cần phải tấn công từ món ăn trước. Đây là những gì cô ấy đọc trong một cuốn sách. Cô có biết nấu ăn không? Không phải là mất trí nhớ sao? Còn không nhớ mình không biết nấu ăn luôn à? Tôi nghĩ tôi sẽ biết. Cô ấy kiếp trước là một người sành ăn, nấu ăn đương nhiên không thành vấn đề, ăn gì cũng khen. Được rồi, tôi sẽ mua ít thực phẩm khi về. Được, vậy chồng, anh đi làm đi. Cầm lấy tiền theo trí nhớ, sau đó bắt xe đưa đón đến thành phố. Trên xe buýt toàn là người quen, các chị dâu quân nhân nói chuyện nhiệt tình.
Chị dâu, chị bị sao vậy? Đừng làm tôi sợ. Cảnh này làm kinh động mọi người trên xe. Tất cả đều nhìn về phía người phụ nữ bỗng nhiên nằm trên mặt đất. Đây là người yêu của Lục sư trưởng Quách Tố Na. Vừa rồi còn đang nói chuyện với Trần Lệ Lệ. Bỗng nhiên chị ta ngã ra khỏi ghế. Chị dâu, dậy đi, nhanh chóng đưa đến bệnh viện. Mồm năm miệng 10. Không khí trong xe bỗng nhiên trở nên căng thẳng. Mọi người tránh ra. Giữ không khí lưu thông. Nhanh chóng mở cửa sổ thông gió. Cô ấy vừa nói vừa kiểm tra tình hình của Quách Tố Na. Đây là ngừng tim. Tình trạng này rất có thể là nhồi máu cơ tim. Đường Cẩm nhanh chóng làm phục hồi tim. Người trên xe nhìn thấy hành động này của Đường Cẩm, tất cả đều chết lặng. Trương Lệ Lệ nhanh chóng phản ứng lại Đường Cẩm. Cô muốn chết sao? Cô đang làm gì thế? Phải, Đường Cẩm, đây là tính mạng con người, không phải là trò đùa của cô. Vợ của tiểu đoàn trưởng, mau buông tay đi, giết người thì phải ngồi tù. Cả một đoàn người đang tấn công cô ấy. Đường Cẩm không có thời gian để ý, vẫn nhấn một chút lại một chút. Sau khi hành động này kéo dài vài phút, Quách Tố Na cuối cùng cũng từ từ tỉnh lại. Đường Cẩm nhìn Quách Tố Na tỉnh rồi, cuối cùng cũng thở phào nhẹ nhõm. Tài xế, vẫn là nhờ anh lái xe đến bệnh viện nhân dân. Chị dâu có thể là nhồi máu cơ tim, con phải đến bệnh viện để bác sĩ xem. Đồng chí Tiểu Đồng, cô từng học y khoa. Vâng, lãnh đạo tôi chưa từng học qua một chút, tôi đã từng đọc một số kiến thức sơ cứu trong sách. Vậy thì cô có tài đấy. Cô có muốn tiếp tục học thêm không? Tôi có thể sắp xếp cho cô đến trạm y tế của quân khu, học với bác sĩ Bàng. Nghe nói sẽ sắp xếp cho cô ấy đến trạm y tế. Mấy chị dâu khác đều ngưỡng mộ. Đó là một công việc tốt, 80 tệ một tháng. Con là biên chế chính thức. Đây thực sự là một công việc tốt. Nhưng Đường Cẩm muốn. Trên thực tế, hàng chục tệ một tháng là đủ. Ngoài ra, cô ấy không có hứng thú với việc học y khoa. Cảm ơn lãnh đạo, tôi có kế hoạch khác cho tương lai. Tạm thời không muốn học y. Đường Cẩm cảm ơn thị trưởng Lục, lại xác định chị dâu Quách Tố Na không có gì nghiêm trọng, thì vội vàng rời đi. Đường Cẩm về đến nhà, nấu một nồi cháo gạo kê, rán một vài bánh hành tây. Mộ Hằng đi đến cửa nhà liền ngửi thấy mùi thơm. Cái này chắc là vợ của nhà lão Thẩm đối diện. Thẩm Kiến Quân, đúng là nấu ăn giỏi. Vừa vào cửa thấy mùi thơm nồng hơn. Trên bàn có 2 bát cháo gạo kê, một đĩa dưa chuột lạnh. Đúng lúc này, Đường Cẩm bưng bánh hành tây đi tới. Anh đã trở lại rồi. Bánh này vừa nướng xong, rửa tay đi, ăn khi nóng. Ngon quá, người phụ nữ này thực sự biết nấu ăn. Mộ Hằng ăn một miếng bánh hành tây, bên ngoài mềm, đầy hương thơm. Đây chắc là món bánh hành ngon nhất mà anh ta từng ăn. Anh ta hơi khó tin, người phụ nữ này không chỉ biết nấu ăn và còn nấu rất ngon. Khi khôi phục trí nhớ thì lại biến thành trở lại như cũ chứ. Anh Hằng, trưa mai anh muốn ăn gì? Em sẽ làm cho anh. Anh Hằng, đây là xưng hô mới dành cho tôi. Dù sao 3 tháng nữa sẽ ly hôn. Tên gì thì để cô ta gọi đi, miễn là cô ta không gây ồn ào là được. Buổi trưa tôi ăn nhà ăn là được rồi. Nếu cô có thể tự nấu ăn, ngày mai tôi sẽ không về. Nói xong lại móc ra 30 tệ từ trong túi. Đây là chi phí sinh hoạt trong tháng này. 2 ngày nữa tôi phải đi thực địa thực hiện nhiệm vụ, ước tính phải 10 ngày nửa tháng. Vậy anh phải cẩn thận khi thực hiện nhiệm vụ. Tôi có thể chăm sóc bản thân ở nhà. Đường Cẩm cũng không từ chối 30 đồng của anh ta. Dù sao cô ấy hiện tại rất thiếu tiền, đàn ông chỉ ngăn cản bước chân kiếm tiền của họ. Tạm thời tách ra cũng được. Mộ Hằng vừa đến cổng nhà người nhà, gặp được Lục Văn Sinh từ bệnh viện trở về. Chào thị trưởng, nè nhóc, hôm nay là nhờ vợ anh. Ngày mai tôi sẽ để đài phát thanh của bệnh viện gia đình tuyên truyền. Nói về hành sáu hữu ích, chuyện ly hôn của anh thật sự phải suy nghĩ thật kỹ. Hôm nay tôi thấy đồng chí Tiểu Đường có biểu hiện rất tốt. Giới thiệu cho cô ta công việc, anh cũng bảo cô ta nên suy nghĩ kỹ. Mộ Hằng nghe vậy hơi ngơ ngác. Đường Cẩm sẵn sàng giúp đỡ người khác. Hôm nay lần đầu tiên nghe có người khen ngợi cô ta. Còn là Lục sư trưởng tự mình khen ngợi. Tiểu Đường về nhà không nói với anh sao? Hôm nay cô ta đã cứu mạng chị dâu cậu. Tôi nghĩ cô ta biết cách chữa trị, chuẩn bị đưa cô ta đến phòng y tế. Bị cô ta từ chối, cô ta đã cứu mạng vợ của anh. Cho nên nói đồng chí Tiểu Đường vẫn rất có tình thương. Ngoài ra, trong số những ứng cử viên trở thành tiểu đoàn trưởng, hơn nữa số lượng chỉ có 1. Cho nên vẫn là xử lý tốt quan hệ vợ chồng, đừng để người khác nói ra nói vào. Lục Văn Sinh nói lời khuyên chân thành. Ông ta là người thích người tài. Mộ Hằng, người này có năng lực siêu cấp, cho dù đó là khả năng chiến đấu thực tế cá nhân hay là khả năng lãnh đạo đều là người giỏi nhất. Đây là một thanh niên có tương lai tươi sáng. Không thể vì cuộc hôn nhân này bị trì hoãn. Được rồi, tôi biết rồi, cảm ơn. Đường Cẩm lúc này còn chưa biết, sư trưởng Lục đang nói tốt về cô ấy. Cô ấy đang nghiêm túc vẽ bản thiết kế. Vẽ xong bản thiết kế lại tự cắt 2 bộ quần áo. Cắt xong Đường Cẩm lại làm cảm thấy khó khăn rồi. Không có máy may, nhưng ai sẽ cho cô ấy mượn? Người nhà đều bị nguyên chủ đắc tội hết rồi. Nghĩ đi nghĩ lại, chỉ có thể kiên trì đi tìm Ngô Tú Lan thôi.
Đường Cẩm à, có việc sao? Chị ơi, em muốn mượn máy may của chị dùng. Làm 2 chiếc váy. Em dùng được không? Có à, mất 1 tiếng. Đường Cẩm làm xong 2 cái váy. Hơn nữa còn mặc cho Ngô Tú Lan xem. Sao đẹp thế? Hôm khác em cũng sẽ làm cho chị một cái. Đường Cẩm không khỏi phàn nàn. Ngô Tú Lan này có thân hình đẹp, mặt cũng đẹp, mới 25 tuổi, cũng đang tuổi trẻ. Nhân duyên cũng tốt, mặc quần áo cô ấy làm cũng tương đương với quảng cáo sống. Thật sự, chị em vừa vặn có vải. Bây giờ hãy làm đi. Ngô Tú Lan là một người thẳng tính, làm gì cũng quyết đoán. Được. Tôi sẽ đo vòng 3 cho chị dâu. Chị muốn váy ngắn hay váy dài? Hay váy sườn xám? Sườn xám đi, chị luôn thích sườn xám. Đường Cẩm từ cắt may đến khi hoàn thành sản phẩm mất hơn 1 giờ. Khi Ngô Tú Lan mặc sườn xám, váy bay theo gió, để lộ đôi chân thon dài của chị ấy, dáng đi quyến rũ hơn. Thân hình của chị ấy cao và cân đối, như thể được sinh ra để mặc sườn xám, mỗi cử động đều đầy quyến rũ nữ tính. Hấp dẫn. Đường Cẩm lại thiết kế cho chị ấy một kiểu tóc khác, trông còn xinh đẹp hơn. Quyến rũ nồng nàn. Ngô Tú Lan vui vẻ, không khép được miệng, lập tức liền thân thiết với Đường Cẩm. Mấy ngày còn lại, Đường Cẩm làm phần vải còn lại thành quần áo. Đã làm tổng cộng 12 cái. Đường Cẩm lấy bản thiết kế của cô ấy, lấy quần áo của cô ấy làm và chuẩn bị vào thành phố. Vừa đến khu quân sự, thấy Đường Cẩm ăn mặc đẹp như vậy, tất cả đều ngạc nhiên nhìn cô ấy. Thêm 2 ngày này nữa, đài phát thanh của bệnh viện gia đình luôn phát sóng chuyện Đường Cẩm sẵn sàng giúp đỡ người khác. Mọi người đều biết cô ấy đã cứu vợ của sư trưởng. Đường Cẩm, cô mua chiếc váy này ở đâu vậy? Cũng đẹp đấy. Người nói chuyện chính là Phương Quyên, vợ của tiểu đoàn trưởng Thẩm, tiểu đoàn 2, đối diện với Đường Cẩm. Đây là em tự làm. Trong túi của em còn có 10 mấy cái nữa, nếu chị dâu thích bán cho chị một cái rẻ hơn. Được thôi, vậy tôi sẽ xem có bộ nào vừa ý không. Đường Cẩm lấy ra áo dài. Phương Quyên nhìn một cái là thích luôn. Cái này tôi muốn. Giá bao nhiêu? Cái này giá 30 tệ ở cửa hàng bách hóa. Chúng ta là hàng xóm, chỉ 15 tệ thôi. Cô ấy cũng muốn gần gũi với những chị dâu này. Cô ấy vốn định đi con đường đặt làm riêng cao cấp. Lợi ích trước này sẽ bắt đầu từ những chị dâu này. Tốt, Phương Quyên rất sảng khoái lấy ra 15 đồng từ túi xách. Đưa cho Đường Cẩm. Lương của chị ta ở đoàn văn nghệ tương đối cao, 1 tháng có khoảng 100 tệ, cho nên tiêu tiền thường rất thoải mái. Chị ta cảm thấy 15 đồng này thật sự không đắt. Tôi muốn xem có cái nào khác phù hợp không. Được, Đường Cẩm, lần này là mẫu sườn xám. Vẫn chưa đợi Phương Quyên mở miệng, một chị dâu quần khác hét lên trước. Cái này tôi muốn rồi. Hôm qua chị ta thấy Ngô Tú Lan mặc, vô cùng đẹp. Cứ như vậy, 12 chiếc váy của Đường Cẩm đều bán hết. Phương Quyên đã mua hẳn 3 cái. Những bộ quần áo này vốn là hàng mẫu, cho nhà máy sản xuất quần áo xem. Bây giờ chỉ có thể dựa vào bản thiết kế để nói về hợp tác. Nhưng không sao. Nếu có thể thuận lợi hợp tác thì cô ấy làm lại là được rồi. Dù sao đi nữa, 180 đồng này đã đến tay rồi. Người phụ nữ này đang chạy trên sông, bỗng nhiên nhìn thấy phía trước trong bụi cỏ sâu đang lắc lư. Wow, tôi thấy người khác làm việc rồi à? Cô ấy không thể không tò mò. Cẩn thận đi qua. Chỉ thấy trong đám cỏ sâu kia có một vũng nước, có một con rùa trong nước. Ôi được lợi rồi, đây là hoang dã đấy. Đường Cẩm cầm con rùa vui vẻ quay về. Đến cửa quân khu vừa đến giờ làm việc, nên nhiều người hơn bình thường. Đồng chí Đường, đây là rơi xuống sông à? Còn bắt được một con rùa. Xin chào, tôi không rơi xuống sông. Tôi đặc biệt xuống sông bắt được. Cẩn thận đấy, con sông đó rất sâu. Cảm ơn sư trưởng đã quan tâm. Súp hầm rùa này vô cùng ngon. Buổi trưa tôi sẽ gửi cho anh một bát thử xem. Đưa cho lãnh đạo thì luôn đúng. Một người cũng không ăn hết. Trời nóng quá, không có tủ lạnh, không thể lưu trữ được. Kể từ khi Đường Cẩm cứu vợ ông ta, và vợ ông ta luôn muốn gặp lại cô ấy, muốn cảm ơn cô ấy. Nói chuyện xong với sư trưởng Lục, Đường Cẩm lại gặp Phương Hướng Đông. Cô ấy biết đây là người hướng dẫn của tiểu đoàn 3, quan hệ rất tốt với Mộ Hằng. Chị dâu, sao còn xuống sông bắt rùa nữa? Nước sông nguy hiểm, đừng đi nữa. Nữ nhân này gần đây hình như không làm loạn nữa. Nghe nói còn cứu vợ sư trưởng. Chắc chỉ thay đổi vài ngày lại trở lại như bình thường thôi. Xuống sông bắt rùa. Nếu chết đuối thì sao? Tôi biết bơi. Súp hầm rùa này ngon lắm. Chị dâu à, tôi là huynh đệ tốt của Mộ Hằng. Nếu cô không có tiền để ăn, tôi có thể cho cô mượn. Đừng xuống sông bắt rùa nữa, quá nguy hiểm. Ngoài ra, thứ này trông thật xấu xí, chắc cũng không ngon. Hướng Đông cảm thấy mình là người hướng dẫn này, đã rất quan tâm rồi. Ngay cả sự sống chết của vợ sắp ly hôn của anh em cũng phải quan tâm. Cảm ơn, tôi có tiền. Món hầm rùa này rất ngon. Buổi trưa tôi sẽ gửi cho bạn một bát thử xem. Không cần đâu, tôi ăn trưa ở nhà ăn là được rồi.
Mặc dù cậu ta ăn rất nhiều, nhưng thứ xấu xí giống rác rưởi này và còn được do một người phụ nữ không đáng tin cậy làm, thật không dám ăn. Đường Cẩm đi chợ, mua một con gà và một ít rau, một số nguyên liệu cần thiết cho món hầm. Làm xong cơm, Đường Cẩm một tay cầm súp rùa, một tay bưng đĩa gà lớn đến nhà sư trưởng Lục. Cô tìm ai? Cảm giác hơi quen. Quách Tố Na cố gắng nhớ lại. Chị dâu không nhớ tôi nữa à? Tôi là Đường Cẩm, em là Đường Cẩm. Hôm đó cũng không nhìn kỹ. Cô bé xinh đẹp quá. Tôi biếu súp rùa cho chị và sư trưởng. Đứa bé này, chúng tôi vẫn chưa cảm ơn em. Con biếu thức ăn cho chúng tôi. Thật ngại quá. Đường Cẩm, tôi cứ tưởng hôm nay cô chỉ nói lịch sự với tôi. Không ngờ thật sự đến tặng súp. Tôi là người nói là làm mà. Hãy thử xem món súp rùa này ngon như thế nào. Đáng để cô mạo hiểm xuống sông bắt rùa. Chị dâu, sư trưởng, hai người thử xem món súp rùa này ngon lắm. Đường Cẩm sử dụng phương thức này chỉ chờ sư trưởng Lục khen cô ấy thôi. Sư trưởng Lục cười hì hì nếm một ngụm, vốn không hy vọng. Tôi đã rất ngạc nhiên bởi hương vị thơm ngon này. Ngon quá. Quách Tố Na cũng vội vàng nếm thử một miếng, cũng bị hương vị thơm ngon này chinh phục. Chị ta sống nửa đời người, cũng chưa từng uống qua món súp ngon như vậy. Hai người khen ngợi Đường Cẩm. Đường Cẩm được khen cảm thấy rất vui. Tiểu Đường, tay nghề của cô tốt hơn cả đầu bếp ở khách sạn Quốc Ngân. Tiểu Cẩm, tại sao em không để lại ăn? Ở trong nhà còn lát nữa tôi về ăn, nếu không đến tối sẽ hỏng mất. Cuối cùng đĩa sạch xanh xanh, súp cũng ăn hết rồi. Tay nghề nấu ăn của Tiểu Cẩm quá tốt. Sư trưởng, nếu anh cảm thấy ngon, ngày mai tôi sẽ xuống sông bắt 2 con cá, làm cá kho cho hai người thử xem. Lục Văn Sinh vừa nghe lại muốn xuống sông, không thể không cau mày. Mặc dù ông ta vẫn muốn ăn cơm cô ấy nấu, nhưng mà lúc nào cũng xuống sông rất nguy hiểm. Tiểu Đường, con cá này không phải có bán ở chợ sao? Tôi sẽ cho cô tiền, ngày mai đi mua ở chợ. Chúng ta không xuống sông nữa, hơi nguy hiểm. Xong, lấy từ trong túi ra một tờ tiền lớn đưa cho Đường Cẩm. Không cần mua, bắt trên sông không cần tiền. Ngoài ra, bắt cá rất vui. Tiểu Cẩm, chú của em cũng lo lắng cho em. Con sông đó rất sâu và nguy hiểm. Chú gì chứ? Tôi còn gọi chị là chị dâu cơ mà. Gọi sư trưởng là chú, đây không phải là gọi bừa sao? Tôi không biết phải gọi cái gì nữa. Vậy thì đừng lo lắng nữa, gọi cha mẹ đỡ đầu đi. Ta nhận cô làm con nuôi. Cố Văn Sinh rất thích cô bé này. Nhìn rất thông minh, lại có kỹ năng nấu ăn tốt. Nói là con gái nuôi, sau này mới có thể ăn cơm danh chính ngôn thuận. Ông ấy cũng chỉ có một sở thích này, thích ăn ngon. Nhưng cơm của vợ ông ấy làm lại không ngon bằng một nửa của Đường Cẩm. Sao thế? Không đồng ý à? Đồng ý, tất nhiên đồng ý. Bố mẹ nuôi. Rồi Đường Cẩm cười ngọt ngào, làm kiểu dễ thương, giơ tay ra và nói đùa. Bố mẹ nuôi, có phải sẽ tặng quà cho con gái không? Đứa bé này thế mà lại là một đứa nghiện tiền. Lục Văn Sinh cười lấy ra 10 tấm tờ tiền lớn từ trong túi, đặt nó vào bàn tay dang rộng của cô ấy. Quách Tố Na cũng không muốn tụt lại phía sau, cho Đường Cẩm một cái vòng tay ngọc. Đường Cẩm không hiểu loại ngọc, nhưng nhìn màu sắc này nhất định là ngọc tốt hạng nhất. Cảm giác có thể trị giá vài ngàn tệ. Mẹ nuôi, cái này hơi có giá trị phải không? Tất nhiên là đưa đồ tốt nhất cho con gái tôi. Bà ấy chỉ có một đứa con trai, vẫn còn ở quân khu của Kinh Thành, một năm cũng không gặp được mấy lần. Giờ đây thêm một cô con gái nuôi. Bà ấy thực sự hạnh phúc. Cô ấy giống như một mặt trời nhỏ. Cảm ơn bố mẹ nuôi. Ngày mai tôi sẽ làm cá chép kho và qua lồng hấp để hiếu kính hai người. Đường Cẩm đang vui vẻ vì tự nhiên có thêm một bố mẹ nuôi. Còn có thêm 10 tờ tiền lớn nữa thì gặp phải Trương Bồi Bồi. Nụ cười lập tức cứng đờ. Nguyên chủ chính là do sự tính toán của Trương Bồi Bồi mới làm nhiều chuyện quá đáng như vậy. Giờ nghĩ lại, cái người Bồi Bồi thích Mộ Hằng không phải một ngày 2 ngày rồi. Cho nên lúc nào cũng tác quái với nguyên chủ, khiến cô ấy xấu mặt khắp nơi. Muốn đợi nguyên chủ ly hôn, cô ta dễ dàng thay thế. Ôi, đây là đến làm giá ở nhà sư trưởng Lục. Cô đi ăn xin bị từ chối rồi phải không? Cô là ai? Sao miệng đầy phân vậy? Không có tiền mua kem đánh răng sao? Đường Cẩm trong lòng hận đến ngứa răng, nhưng cô ấy bị mất trí nhớ, không thể cho Trương Bồi Bồi cơ hội vạch trần mình. Nhưng cãi nhau không được thua. Tại sao cô lại chửi thế? Mấy ngày không gặp, cô còn không biết tôi nữa. Cô là minh tinh nào sao? Tại sao tôi phải biết cô? Tôi không phải là ngôi sao, mà là trụ cột của Đoàn Văn Công, là sự tồn tại mà cô không thể leo lên được. Đường Cẩm này bị sao vậy? Thật sự không biết cô ta nữa. Trước đây cô ta rất thích bản thân mình, bảo cô ta làm gì thì cũng làm. Sao bỗng nhiên lại trở mặt, còn giả vờ không biết mình. Tôi chẳng quan tâm cô là trụ cột hay không phải là trụ cột. Nếu không thể leo cao thì không leo. Đỡ hơn rơi xuống và chết. Cứ tưởng ai thèm muốn bám vào cô. Đừng cảm thấy quá tốt về bản thân. Nếu không phải do cô, nam chủ sao ghét nguyên chủ như vậy. Nguyên chủ danh tiếng có thể xấu như vậy. Đường Cẩm đi về phía trước không định để ý đến cô ta nữa. Đường Cẩm, cô dừng lại cho tôi để cô đi sao? Cái đứa đầu đất này hôm nay cũng không để mình vào mắt nữa. Không được,
tôi phải dạy cho cô ta một bài học. Nếu không còn tưởng mình là người ăn chay. Cô là giáo viên thể dục của tôi phải không? Bảo tôi đi là tôi mới được đi à? Bảo tôi dừng là tôi phải dừng à? Đường Cẩm thật sự là chả muốn quan tâm. Cô ấy còn sợ cô ta nữa chắc tập qua cãi nhau. Được chứ? Miệng nhỏ của cô mấy ngày nay không thấy. Nó đã trở nên sắc sảo rồi à? Tôi sẽ tát cô mấy cái cho tỉnh ra. Nói xong giơ tay chuẩn bị cho Đường Cẩm một cái tát. Thấy vậy, Đường Cẩm đá một chân. Trương Bồi Bồi bị ngã 4 chân hướng lên trời. Đường Cẩm chết tiệt nhà cô. Dám đánh tôi. Bố, có người đánh con. Đánh không được thì kiện. Thật trẻ con. Phục rồi, bố nuôi có người đánh con. Bây giờ cô ấy cũng có bố nuôi bảo vệ rồi. Cô điên rồi. Bố nuôi, ai sẽ làm bố nuôi cho một kẻ ngốc như cô? Đoàn trưởng Trương và sư trưởng Lục ở đối diện nhau. Động tĩnh lớn như vậy, hai người đều nghe thấy rồi. Ra khỏi nhà vội vã, và cả Lý Chính Vĩ nữa, ngay cả Quách Tố Na cũng đi theo ra ngoài. Bố, Đường Cẩm này đánh con, bố phải làm chủ cho con. Hãy để anh trai Mộ Hằng ly hôn với cô ta, đưa cô ta ra khỏi nhà gia đình quân khu. Chuyện gì vậy? Sao đang yên đang lành lại đánh nhau? Bố nuôi, cô ta mắng con là ăn xin. Cô nói nhảm, rõ ràng là cô đá tôi ngã xuống đất. Là cô muốn tới đây và tát tôi chỉ trốn thôi. Chính cô nằm ăn vạ trên mặt đất, cô nói dối. Đừng cái nữa, đầu tôi đau lắm. Đại tá Trương, ông nói phải làm gì? Có thể làm gì? Quan lớn cấp một đè chết người. Mặc dù Bồi Bồi là viên ngọc trong mắt tôi, nhưng tôi cũng không dễ dàng tác yêu tác quái trước mặt sư trưởng. Trẻ con cãi nhau thôi, quay về dạy dỗ là được rồi. Sư trưởng Lục, khi nào thì ông nhận một đứa con gái đỡ đầu, rất đẹp nữa. Trương Đại Phúc nghĩ một đằng nói một nẻo, vốn là muốn nói là rất lợi hại, mới nhận đó. Con gái tôi không chỉ xinh đẹp, nấu ăn còn vô cùng tuyệt vời. Trưa mai, Lão Lý, đến đây thử tay nghề của con gái tôi. Lục Vân Sinh chỉ muốn khoe con gái nuôi của mình thôi, khiến họ khoe con gái cả ngày. Cười nhạo ôn ấy không có con gái. Được rồi, ngày mai có lộc ăn rồi, chuẩn bị 2 chai mao đài nhỉ. Có con gái thì nên được ăn mừng chứ. Không vấn đề gì, phải ăn mừng. Trương Bồi Bồi không nói nên lời, thế là trong lòng rất không phục. Nhưng cũng biết Lục sư trưởng lớn hơn cha cô ta, cũng không dám kiêu ngạo nữa. Bố yên tâm, bữa ăn ngày mai con sẽ chuẩn bị đầy đủ, cho người có thể diện. Đứa ngốc này không gây rắc rối cho cha đỡ đầu là được. Không bị đánh đau chứ? Tiểu Cẩm có bị thương không? Nhìn vẻ mặt quan tâm của họ, Đường Cẩm rất cảm động. Quyết định sau này hiếu thuận họ cho thật tốt. Con ổn. Hai người thấy con gái là người có thể chịu thiệt sao? Bố mẹ giỏi như vậy, con gái có thể nuôi giỏi như vậy, làm con gái làm sao có thể tụt lại phía sau? Người chịu thiệt là cô ta, không đánh được con thì lại mách lèo. Buổi chiều, Đường Cẩm đã mua hết mọi thứ cần thiết rồi, mua thêm một ít lụa. Cô ấy chuẩn bị làm một cái sườn xám cho Quách Tố Na. Dù sao người ta tặng cô ấy một thứ giá trị lớn như vậy, một chiếc vòng tay ngọc bích hàng ngàn và mua một ít vải pha trộn len, chuẩn bị làm cho Lục Văn Sinh một bộ đồ. Đường Cẩm luôn biết cách báo ân. Người ta đối với cô ấy tốt 3 phần, cô ấy sẽ trả lại người ta 7 phần. Đường Cẩm đến bờ sông, không ngờ lại có phát hiện mới. Chỉ thấy bên cạnh ao nước phía trước có một con tôm hùm nhỏ. Mẹ ơi, bây giờ kiếm được nhiều tiền rồi, lát sau vớt được nửa thùng. Hôm nay không thể chỉ làm một món này, vẫn là phải nhanh chóng câu cá mới được. Cô lại đi tiếp về phía trước, không thấy cá, mà thấy mấy con qua. Đường Cẩm vớt hết qua len bằng lưới, cho vào xô nước. Đường Cẩm lại đi xuống, bắt được một cặp song sinh cá, 2 con cá. Đường Cẩm cảm thấy sắp xong rồi nên quay lại. Vừa đi vào khu quân khu lại đụng phải hướng đông. Chị dâu, sao cô lại xuống sông nữa vậy? Không phải nói ở đó nguy hiểm sao? Con bọ đỏ trong thùng này là cái gì vậy? Con rùa xấu xí thì cũng thôi đi, bây giờ ngay cả con bọ không rõ nguồn gốc này cũng ăn. Xong ăn lại có vấn đề thì sao? Mộ Hằng lại không có ở nhà. Ôi, thật sự làm tan nát trái tim tôi. Phương Hướng Đông vội vàng lấy trong túi ra 10 đồng, đưa cho cô ấy. Chị dâu, 10 đồng này chị mua đồ ăn trước nhé. Anh Hằng phỏng chừng mấy ngày nữa sẽ về, nhưng tôi sẽ đưa thêm cho cô. Đây không phải là bọ, đây gọi là tôm hùm đất nhỏ ướp với bia lạnh. Đó quả thực là món ngon của nhân gian. Cái tên cô đặt rất hay. Hướng Đông cười khổ. Sau khi cảm thấy người phụ nữ này sau khi mất tinh thần không bình thường, mấy ngày nay cũng không làm những việc linh tinh, chỉ thích chạy xuống sông và có những thứ kỳ lạ. Cậu em Hướng Đông, tôi sẽ không nói với cậu nữa. Tôi phải về nhà để xử lý tôm hùm đất nhỏ nữa. Đường Cẩm trực tiếp đến nhà sư trưởng Lục, nhìn một đống bọ đỏ trong thùng. Quách Tố Na cũng bị sốc. Con gái à, cái này ăn được không? Mẹ ơi, tôm hùm đất này ăn ngon lắm. Mẹ cứ đợi đi ạ. Làm 2 phần tôm hùm đất, 1 phần vị cay, 1 phần vị hương. 2 con cá, 1 con ôm, 1 con làm chua ngọt, qua thì hấp. Lão Lục, con bọ đỏ này là cái gì vậy? Tiểu Cẩm à, đây là cái gì vậy? Con vớt nó trên sông, ngon lắm. Tôm hùm đất nhỏ này cũng giống với ta ăn tôm hùm đất lớn một lần ở khách sạn ở Kinh Thành. Đây chắc là em trai của tôm hùm lớn phải không? Vâng. Ngon lắm ạ. Con làm 1 phần cho cha nuôi nếm thử. Lục Văn Sinh cho một miếng vào miệng. Bỗng nhiên hương thơm tươi cay kích thích vị giác của ông ấy. Nhai từ từ vị thịt trong miệng. Món này ngon quá nhỉ? Lý Chính Vĩ xem ông ấy ăn hưởng thụ như vậy, cũng thử ăn một miếng.
Lát sau 2 đĩa tôm hùm nhỏ đều sạch sẽ hết. Các món ăn khác cũng hết sạch rồi. Lão Lục, vẫn là con gái ông lợi hại. Con gái nhà tôi xào món nào chảy món đó. Không ăn được. Lý Chính Vĩ tôi đây là có chút ghen tị với Lão Lục rồi ha ha. Tôi đã nói rồi, con gái tôi không chỉ xinh đẹp, tài nấu ăn cũng là số 1. Không nói dối ông chứ. Lục Văn Sinh rất tự hào. Đứa con gái này đã cho ông thể diện. Tôi nói này Mộ Hằng, có phải anh cũng quá tàn nhẫn với chị dâu không? Mặc dù muốn ly hôn, nhưng bây giờ không phải cô ta mất ký ức rồi sao? Cô ta gần đây không gây chuyện nữa. Mỗi ngày xuống sông không phải bắt rùa mà là câu cá. Hôm đó còn nhặt một đống bọ đỏ để ăn. Có phải anh không cho cô ta tiền ăn cơm không? Tôi để lại 30 tệ. Hesi, tôi không lo lắng nữa. Vợ nhà anh quay lại mà quản lý. Lần này, lực lượng đặc nhiệm mà anh dẫn đầu đã lập được công lớn. Tất cả những kẻ buôn bán ma túy đều bị bắt. Không có tên nào có thể trốn thoát. Lãnh đạo sẽ tổ chức tiệc ăn mừng cho các anh. Lần này anh trở thành tiểu đoàn trưởng đã ổn định rồi. Đừng ly hôn nữa. Hướng Đông thật sự là vì tương lai của người anh em này mà lo lắng rất nhiều. Gã này cái gì cũng tốt, chỉ là xui xẻo. Kết hôn với một người như vậy. Đừng lo lắng cho tôi nữa, tôi khác có chừng mực. Hesi anh đến đó tốt nhất là về nhà xem sao. Chắc là vợ anh lại xuống sông tìm thứ để ăn rồi. Anh cho cô ta tiền ăn. Gần đây đừng để cô ta làm loạn nhé. Ông à, ông còn nhớ cháu không? Mấy ngày trước đến rồi, đương nhiên nhớ rồi. Cô gái xinh đẹp như vậy rất hiếm thấy. Vậy tôi vào đây. Lần sau lại mua thuốc lá cho ông. Tôi là nhà thiết kế trang phục. Anh là giám đốc nhà máy ở đây phải không? Tôi là giám đốc nhà máy. Tôi đến để nói chuyện hợp tác với anh. Đây là bản thiết kế tôi vẽ, anh xem đi. Lý Đại Vĩ tiếp nhận bản thiết kế, Dương San cũng xem. Từng cái một đều thiết kế quần áo đẹp. Làm hai vợ chồng kinh ngạc. Có váy ngắn có váy dài. Có quần áo. Những mẫu này họ đều chưa từng thấy qua. Mới lạ và đẹp. Quần áo này thiết kế rất tốt. Những quần áo này cô đều có thể làm được. Tất nhiên, cái này tôi đang mặc là do tôi tự làm. Cô muốn hợp tác như thế nào? Thân hình của chị gái tốt như vậy, tại sao tôi không làm cho chị một chiếc váy ngay tại chỗ? Cô cảm thấy tốt, chúng ta sẽ nói chuyện tiếp. Đường Cẩm thích dùng thực lực nói chuyện. Nếu có thể làm cho Dương San hài lòng, vậy thì tiền đầu tư của cô ấy có thể thêm một chút nữa. Dương San nghe có người khen cô ấy thân hình đẹp, tâm trạng tự nhiên cũng rất tốt. Cô ấy cũng muốn nhìn lại khả năng của nhà thiết kế này. Cứ theo như cô nói, trong thời gian hơn 1 tiếng, quần áo được làm xong rồi. Dương San thay bộ đồ này. Đường Cẩm cũng đi theo, trải cho cô ấy một đĩa tóc kiểu Pháp mềm mại. Chị San, bộ đồ này đẹp quá. Chị San, chị nhìn hình như đã gầy được 10 cân rồi. Đây có phải là mẫu mới của chúng ta không? Quá xa lạ. Tiếng khen ngợi trong xưởng. Tất cả những gì khoe khoang về Dương Sa đều được vang lên. Hai người lại, trở lại văn phòng. Khi Lý Đại Vĩ nhìn thấy vợ mình, cũng là thể hiện tâm trạng rõ ràng sửng sốt. Em nói xem em muốn hợp tác như thế nào. Đường Cẩm đã lấy ra hợp đồng đã chuẩn bị sẵn đưa cho Dương San. Cứ mỗi quý tôi sẽ cung cấp 6 bản thiết kế, chia theo tổng số tiền bán được. Hợp đồng được ký kết là 6 mẫu mỗi quý. Bản quyền thiết kế không phải mỗi mình tôi, cá nhân tôi vẫn có thể bán bất kỳ mẫu nào khác ngoài 6 mẫu. Thời hạn hợp đồng quần áo dự kiến là 1 năm. Nếu hợp tác vui vẻ thì tiếp tục hợp tác. Vậy em muốn chia theo tỷ lệ nào? 5/5 lợi nhuận ròng. Tôi cũng có thể cung cấp một loạt các kế hoạch tiếp thị, đảm bảo quần áo của chúng ta bán chạy. Nếu có thể là 6, 4, nếu không thì 7, 3 cũng không phải là không được. Đừng vững trước đã. Cô gái nhỏ này thật tham lam. Nhưng chị đây có chồng em rồi. 5 năm hơi cao. 4-6 đi, chị 6 em 4. Kế hoạch tiếp thị mà em nói đến nhất định phải đề cập đến hàng ngày. Dương San sẵn sàng đồng ý. Cô ấy cứ cảm thấy nhân duyên của mình và cô gái nhỏ này hơn nữa cô ấy không hiểu sao lại tin vào thực lực của cô bé này. Cảm ơn chị. Kế hoạch tiếp thị tôi sẽ viết khi về, chắc chắn sẽ nghiêm túc. Cái này bán nhiều, không phải tôi cũng được chia nhiều sao? Sẽ cố hết sức. Hợp đồng đã được ký ngay tại chỗ. Lúc đi, Dương San còn tặng cho cô ấy một cái máy may. Bởi vì cô bé hỏi một câu, máy may có thể mua ở đâu? Thì Dương San đã tặng cho cô ấy rồi. Đường Cẩm, mấy người này đều là đồng nghiệp của đoàn văn nghệ của tôi. Họ đều muốn tìm em mua quần áo. Phương Quyên nhìn phòng dọn dẹp vô cùng sạch sẽ. Trong lòng cũng thở phào nhẹ nhõm. Lúc trước đã đi qua cửa nhà cô bé này, nhưng mùi hôi thối không chịu được. Nó giống như một bãi rác. Đứa bé này thật sự là thay đổi lớn rồi. Bây giờ tôi không có váy sẵn. Nếu chị muốn, mấy chị dâu có thể đo kích thước trước, tùy chỉnh cho mấy người. Mấy người cũng có thể đưa ra yêu cầu của mình. Hôm nay cô ấy vốn muốn đi mua ít vải. Kết quả người ta đến tặng máy may cho cô ấy, cô còn chưa kịp đi. Chúng tôi sẵn lòng đợi. Chúng tôi sẵn sàng chờ, chỉ cần làm xong trong vòng 3 ngày là được. Thời hạn 3 ngày đã đến. Mấy người phụ nữ trong đoàn, tôi rất hài lòng với quần áo của Đường Cẩm. Tất cả lại đặt hàng yêu cầu làm thêm một cái nữa. Đường Cẩm cầm kế hoạch tiếp thị tốt, lại xách nửa túi tôm càng cay. Đến nhà máy sản xuất quần áo. Xin chào, đoán xem tôi đã mang gì cho mấy người. Nói xong mới phát hiện trong phòng không chỉ có hai vợ chồng chị San, và còn có một người đàn ông trẻ. Tiểu Cẩm đến rồi, đúng lúc tôi đang định tìm em. Dương Lệ Phàm nhìn thấy Đường Cẩm mắt sáng quắc.
Cuối cùng cũng hiểu cái gì gọi nhất kiến trung tình. Sao vậy? Là quần áo làm không tốt? Tất nhiên là không, em làm rất rõ về biểu tượng thiết kế. Quần áo làm ra hiệu quả rất tốt. Có một tin tốt cho em. Tháng tới có một cuộc thi thiết kế thời trang quốc gia. Tôi nghĩ em có thể tham gia. Ngay cuộc thi trang phục quốc gia, cô ấy rất hứng thú. Kiếp trước cô cũng từng tham gia và giành chức vô địch. Trước khi xuyên qua, cô ấy đã là một nhà thiết kế nổi tiếng rồi. Cô ấy có studio riêng, đi theo tuyến đường tùy chỉnh cao cấp. Chị San, đây thực sự là một tin tốt cho tôi. Đúng lúc tôi mang đến đồ ăn ngon, hãy ăn mừng nào. Vừa mới vào đã ngửi thấy mùi thơm. Em mang món gì ngon thế? Chỉ riêng mồi cũng thơm như vậy. Nhìn anh kia. Cứ nói đến ăn là mắt sáng cả lên. Lương Sơn phát hiện em trai mình cứ nhìn chằm chằm vào Đường Cẩm, đôi mắt cứ nhìn không chớp. Thằng nhóc này chẳng lẽ là nhìn trúng Đường Cẩm rồi sao? Không phải ánh mắt của nó cao lắm sao? Bảo xem mắt đều không muốn. Đúng là anh hùng khó qua ải mỹ nhân. Quên giới thiệu rồi, đây là nhà thiết kế Đường Cẩm. Đây là em trai tôi Dương Lệ Phàm vừa tốt nghiệp đại học, đến nhà máy giúp đỡ. Cùng ăn nào? Được, Đường Cẩm, đây là cái gì? Ăn được không? Đây là tôm hùm đất, tôi sẽ cho mấy người xem ăn như thế này. Lý Đại Vĩ vội vàng học cách ăn thử một cái. Món này ngon quá. Em gái em mua tôm hùm đất ở đâu vậy? Lý Đại Vĩ, khách sạn lớn nhỏ ở thành phố Nam Côn đều đã đi qua. Chưa từng thấy loại thức ăn này. Đây là tôi tự làm. Kỹ năng nấu ăn của em gái cũng quá tốt. Lý Đại Vĩ chân thành khen ngợi. Hắn chưa từng ăn qua đồ ăn ngon như vậy. Ăn xong còn muốn ăn, nhịp điệu không thể dừng lại khi ăn. Lần sau, hãy để một ít bia lạnh vào tủ lạnh. Tôi sẽ làm thêm ít tôm hùm. Bia lạnh và tôm hùm là món ngon của nhân gian. Tôi sẽ đi mua bia ngay bây giờ. Anh à, anh mua thêm cầu cơ cho tôi nữa nhé. Đường Cẩm không khách sáo với anh ta chút nào. Cô ấy có thể nhìn ra được hai người này đều là người có thể dễ ở. Được, anh Lý này của em cứ nghĩ đến ăn uống là như thế. Chị ăn mới vậy thôi, nói có đồ ăn ngon. Anh ấy còn chạy nhanh hơn cả thỏ. Chị San, tôi đã viết kế hoạch tiếp thị này rồi. Chị xem lại xem. Còn có, tôi muốn đến xưởng để xem hiệu quả của mẫu. Xem có chỗ nào cần sửa đổi không? Được rồi, chúng ta đến xưởng. Ba người đến nhà xưởng. Nhìn vào sản phẩm đã hoàn thành, tương tự như hiệu của cô ấy muốn. Rất hài lòng, lại nhìn thấy mấy tấm vải xếp chồng lên nhau. Bỗng nhiên có ý tưởng. Chị San, mấy tấm này thường xử lý như thế nào? Mấy tấm vải phế phẩm này, ngoại trừ là một số túi áo trên quần áo, lấp lỗ may hay gì đó, phần còn lại được bán làm phế liệu. Quá nhiều cũng không dùng hết. Bán phế liệu bao nhiêu tiền một cân? 2 xu một cân. Vậy sau này những loại vải phế liệu này đều bán cho tôi đi. Đường Cẩm trong lòng suy nghĩ, 2 xu một cân là quá rẻ. Em muốn làm gì? Em cần phải kéo tất cả đi, còn cần tiền gì vậy nữa? Vậy không thể cho một ít. Nếu cho nhiều thì không cần lấy tiền, không phù hợp có thể dựa theo 2 xu. Nếu em không muốn tiền, chị cũng không muốn nữa, sẽ đồng ý với em. Đứa trẻ này rất nghiêm túc. Dương San thích cô ấy nhiều hơn, lại thêm một ưu điểm nữa, không thích lợi dụng nhỏ. Dương Lệ Phàm cũng thích cô gái này hơn. Xuyên thành một người vợ quân nhân vào những năm 80, tôi bắt rùa trên sông không ai muốn ăn. Toàn bộ quân khu đều cười nhạo tôi nghèo không có cơm ăn. Xem cách tôi sử dụng nó để thu phục lòng người. Đường Cẩm, em sao lại xuống sông bắt rùa rồi? Nếu em không có tiền để ăn, chị dâu cho em mượn trước nhé. Chờ tiểu đoàn trưởng nhà em trở về mới trả lại là được. Cảm ơn chị dâu, em có tiền. Chị biết em làm quần áo mà. Mấy ngày nay kiếm được rất nhiều tiền. Con rùa này chỉ là tiện tay bắt thôi. Súp hầm ngon lắm. Lạc Lạc bị mắc kẹt phía sau Ngô Tú Lan. Đường Cẩm thấy Lạc Lạc rất thích. Nhưng mà thấy nhóc sợ mình như vậy, không khỏi trong lòng cười khổ. Lạc Lạc, chị trước đây làm không đúng. Chị sẽ không bao giờ đánh em nữa. Nhìn thấy con rùa trong tay chị gái không? Làm món hầm ngon lắm. Chị gái làm xong mời em uống nhé. Chị gái còn biết làm khoai tây chiên. Lát nữa cho em ăn khoai tây chiên nhé. Lạc Lạc gật đầu. Có vẻ ít sợ hãi hơn. Nó chỉ là một đứa trẻ 4 tuổi. Nghe nói có đồ ăn thì vui. Chị dâu, chị đi mua đồ ăn đi. Lát nữa em sẽ nói chuyện với chị, giúp chị kiếm tiền tiêu vặt. Cách kiếm tiền. Cô ấy cũng là nông thôn đến, cũng không có việc làm. Cha của Lạc Lạc là một tháng mấy chục tệ. Còn phải gửi cho cha mẹ ở quê một nửa. Cuộc sống của họ cũng rất eo hẹp. Ngoài ra, Lạc Lạc nên đi học sớm thôi. Sau này cần tiêu tiền rất nhiều chỗ. Cô ấy ở nhà cũng nhàn rỗi không sao. Thật sự muốn kiếm tiền làm đồ thủ công. Chị đi mua đồ ăn trước đi, em ướt hết cả người rồi. Về nhà tắm rửa trước đã. Buổi trưa chị mang Lạc Lạc đến nhà em ăn cơm đi. Đến lúc đó chúng ta sẽ nói chuyện chi tiết hơn. Vậy chị mua ít đồ ăn về nhà em xem còn cần mua gì nữa không? Mua một con gà đi. Quay lại đây, em sẽ đưa tiền gì cho chị. Ai trả cũng giống nhau. Được rồi, em về trước. Chị mua xong đồ ăn đến nhà em nhé. Người phụ nữ này từ khi nào trở nên xinh đẹp như vậy? Cái cô gái trước kia đâu rồi? Chuyện gì đã xảy ra trong nửa tháng qua? Và cái máy may kia đâu ra? Máy may từ đâu ra? Đường Cẩm tạm thời không muốn anh ta biết mình và nhà máy quần áo hợp tác.
cho nên không thể nói là chị san tặng. Cái đã qua sử dụng tôi mua chỉ có mấy chục đồng. Cô lấy đâu ra tiền để mua để làm gì? Giọng điệu này nghe trong tai cô ấy rất không chịu được. Cho nên cô ấy cũng thẳng thừng nói, tôi tự kiếm tiền mua nó dùng để làm quần áo. Cô biết làm quần áo? Vâng, những gì tôi mặc trên người là do tôi tự làm. Cô đã mất ký ức xong chưa? Còn chưa, Đường Cẩm thật ra rất muốn nói. Cô ấy không mất trí nhớ, nhưng dường như vẫn chưa đến lúc. Vậy có gì cần giúp đỡ không? Nếu không giúp tôi xử lý một con rùa. Lát nữa hầm súp uống. Mộ Hằng cuối cùng cũng tin lời Phương Hướng Đông. Gần đây cô ta thích xuống sông bắt rùa. Súp rùa này anh ta tự nhiên đã uống qua rồi. Từ nhỏ sống ở Bắc Kinh, bán ở khách sạn này còn không rẻ. Cũng biết rùa có nhiều dinh dưỡng hơn. Vốn định chỉ mua một con gà. Ông chủ vội vàng đóng cửa hàng. Bán miếng thịt này rẻ cho chị rồi. Trông béo và gầy rất tốt. Hôm đó em ở bệnh viện còn nói mời chị ăn thịt kho. Cái này còn nhớ. Em tưởng chị đã quên. Đó là lần đầu tiên em nói mời tôi đi ăn tối. Tôi đã sợ hãi. Thịt này không đến miệng thì lúc nào cũng không quên được. Mộ Hằng nghi ngờ, hai người này khi nào thì hợp nhau như vậy? Đường Cẩm có bạn rồi. Trước đây không ai nói chuyện với cô ấy, trốn tránh cô ấy như tránh tà. Tiểu Đoàn trưởng Mộ đã trở lại. Vậy Trương Quảng nhà tôi có phải cũng đã về không? Mê mơ, quay lại rồi. Có thể nghỉ 3 ngày. Nghe nói Trương Quảng đã trở lại. Ngô Tú Lan đang vội. Chị ấy phải về nhà nấu cơm cho đàn ông của mình. Đường Cảnh chị về nhà thì không ăn ở đây nữa. Trương Quảng không biết nấu ăn. Chị dâu gọi anh Trương cùng đến đây. Nhiều người vui vẻ cùng nhau ăn. Lạc đi gọi chú Phương Hướng Đông cùng đến ăn. Để cậu ta nếm thử con rùa xấu xí. Có ăn được không? Tránh cho cậu ta luôn không thích tôi. Xuống sông bắt rùa. Đường Cẩm biết Hướng Đông là vì Mộ Hằng quan tâm cô ấy. Người ta còn muốn cho cô ấy mượn tiền đây. Mời cậu ta ăn cơm cũng được. Lạc về gọi bố con rồi gọi chú Phương. Mẹ ở đây giúp dì nấu cơm nhé. Nhìn một bàn đồ ăn, Hướng Đông và Trương Quảng đều chết lặng. Đường Cẩm này có năng lực như vậy, tại sao trước đây không nấu ăn? Hai người muốn đi cùng nhau. Khoai tây chiên này ăn ngon lắm. Ha ha. Cái này nhúng nước sốt cà chua này ngon hơn. Súp rùa này ngon quá. Trông xấu xí như vậy, thảo nào chị dâu luôn xuống sông bắt rùa. Chị dâu, lần sau tôi sẽ giúp cô bắt nó. Hướng Đông lần này phục thật rồi. Súp này ngon quá. Cậu ta vốn không dám uống. Thấy Mộ Hằng uống cậu ta mời uống. Không ngờ đây là món ngon của nhân gian. Món ngon thực sự của nhân gian là con bọ đỏ kia. Cậu có dám ăn không? Dám, chúng ta đi ăn xong thì bắt đi. Vậy thì tôi sẽ cố gắng làm món tôm hùm đất cho mấy người ăn một lần, để các người nếm thử xem thế nào mới là món ngon của nhân gian. Chị dâu, tôi có kênh không đầu tư phí mua hàng. Chị tìm mấy người có quan hệ tốt, chị dâu có tay nghề tốt và nhân cách tốt. Tôi sẽ dạy các chị làm một số đồ thủ công, ví dụ như kẹp tóc, đồ lót hoa đầu, quần lót, những thứ nhỏ nhặt. Chúng ta mang đến thành phố bán. Ý hay đấy. Tôi biết nhiều chị dâu quân nhân ở nhà đều có thời gian may vá. Tất cả đều đến từ nông thôn, là một số thủ công nhỏ chắc chắn không có vấn đề gì. Vậy chị tìm người trước đi, sau đó chúng ta sẽ bàn bạc kỹ. Phí tôi thu chỉ thấy rất rẻ và đảm bảo sẽ không hết hàng. Lợi nhuận của những đồ thủ công nhỏ này sẽ rất đáng kể. Đến lúc đó chị làm trưởng nhóm, chị quản lý tài khoản. Đường Cẩm cũng là muốn làm kinh doanh lớn cho bản thân sau này, phát triển một số người có sẵn. Sao được? Đội trưởng, em làm đi, em là lãnh đạo, em bảo làm thế nào thì sẽ làm thế đó. Chúng tôi nghe lời em, tôi còn rất nhiều việc phải làm, có thể không giúp được. Tùy thuộc vào chị để dẫn đầu. Tục ngữ nói, sư phụ giới thiệu môn, thực hành trong cá nhân. Em coi trọng chị, em thấy chị cũng được sao? Chị sợ chị sẽ không làm được. Tôi nói chị dâu nè, chị rất lợi hại. Ngày mai chị sẽ gọi tất cả các chị dâu đến nhà chị. Tôi sẽ lấy vải vụn. Buổi sáng tôi phải đi mua quạt điện trước. Buổi chiều nhé. Được, sáng mai chị đi mua quạt với em nhé. Có thể giúp em bê. Sau khi ăn no nê, Hướng Đông hoàn toàn bị Đường Cẩm mua chuộc. Lão Mộ, tối nay anh ở nhà đi. Nghỉ phép cũng đi chen chúc ký túc xá với người khác thật sự là không ổn. Một chai rượu Ngũ Lương Dạ. Phương Đông uống hết nửa chai, nói chuyện không chú ý lắm. Khả năng uống rượu của cậu không được rồi. 3 ly rượu lười cũng không tỉnh được. Tôi có say đâu. Tôi vô cùng tỉnh táo. Tôi nói nè anh Quảng, tuổi lớn nhất trong chúng ta là 25. Nhưng con anh còn có thể đi mua nước tương rồi. Tôi vẫn là một xử nam. Lão Mộ này còn tệ hơn tôi, đã kết hôn rồi. Vậy mà chưa có con. Đi thôi, tôi sẽ đưa cậu về. Tôi sẽ không quay về. Tối nay tôi ngủ ở phòng anh với chị dâu ngủ phòng kia. Hướng Đông đừng giả vờ nữa. Anh lại biết rồi. Tôi biết tôi không thể trốn tránh đôi mắt của anh. 4 năm đại học ngủ chung đúng là không phí. Ha ha, chú Phương giả vờ tội. Tôi nói nè Mộ Hằng, quan hệ giữa chúng ta là gì? Nửa anh em nửa người thân nửa tri kỷ, nhưng đều không bằng vợ chồng. Đó là mối quan hệ mà người bình thường không thể so sánh được. Ít nhất là bây giờ. Chị dâu xinh đẹp và nấu ăn ngon.
Hơn nữa còn nói sau này thay đổi, tôi chỉ hy vọng hai người sống tốt. Đừng ly hôn nữa. Hướng Đông cũng có tư lợi. Nếu ly hôn thì làm sao để thể ăn cơm chua? Cậu lo lắng hơi nhiều. Người xưa có Vân Chỉ Sĩ không uống nước của đạo tuyền. Người lương thiện sẽ không bị kẻ gian ăn thịt. Cậu Hướng Đông, cậu nghĩ tôi nỡ tình cảm của người khác sao? Không ngờ nhà chị dâu là người văn hóa. Không giống một cô gái từ nông thôn ra. Mộ Hằng cũng rất ngạc nhiên, cô ấy đã thay đổi hoàn toàn kể từ khi mất trí nhớ. Phóng khoáng, tính cách cũng trở nên tươi sáng. Phong cách ăn mặc thay đổi rồi, tính khí thay đổi rồi. Bây giờ ngay cả khí chất cũng thay đổi. Tôi bị mất trí nhớ, không biết trước đây có phải là cô gái thôn quê không, nhưng tôi nghĩ ít nhất cũng phải tốt nghiệp trung học. Hơn nữa gần đây tôi thường xuyên đọc sách, chuẩn bị thi đại học năm sau. Đường Cẩm, không phải em muốn chúng ta cùng nhau kiếm tiền sao? Chị dâu, chị yên tâm, không trì hoãn việc kiếm tiền, vừa học vừa kiếm tiền. Anh Hằng, em cũng không biết anh ghét em như vậy. Nếu em thay đổi cũng không được. Ngày mai đi ly hôn đi. Không được, không được. Chị dâu sao có thể ly hôn? Cái tên Mộ Hằng là một tên đầu gỗ, không hiểu yêu đương, nhưng chắc chắn là một người đàn ông tốt. Tôi đảm bảo với nhân cách của mình. Đường Cẩm à, tiểu đoàn trưởng là người tốt vừa giữ mình trong sạch. Con trẻ đã là tiểu đoàn trưởng rồi. Tương lai vô bờ bến, sao em có thể ly hôn? Ngoài ra, phụ nữ ly hôn không xấu hổ sao? Ly hôn có gì đáng xấu hổ? Phụ nữ cũng chiếm nửa bầu trời. Chị chưa từng nghe một câu này sao? Nếu đàn ông đáng tin cậy, lợn nái có thể trèo lên cây. Cho nên tự dựa vào bản thân mới là an toàn nhất. Làm việc chăm chỉ để kiếm tiền mới là đúng. Đường Cẩm không đồng ý với lời của Ngô Tú Lan. Đó đều là tư tưởng phong kiến của xã hội cũ. Mặc dù cô ấy không phải là người không kết hôn, nhưng cũng không phải là trong đầu chỉ toàn tình yêu. Cô ấy muốn làm người thanh tỉnh, nam nhân và tiền đều muốn. Tất nhiên là tiền xếp đằng trước. Lão Mộc, ngươi xong rồi. Hướng Đông cảm thấy Đường Cẩm thật sự không phải là Đường Cẩm trước kia nữa. Ngay cả Mộ Hằng cũng không hiếm nữa. Cô ấy còn muốn ly hôn. Chắc nguyện vọng này sẽ phải thực hiện rồi. Tôi sẽ đến thành phố, chuẩn bị mua quạt. Buổi trưa anh muốn ăn gì? Nhân tiện em mua ít đồ ăn về, tôi đi mua cho. Tôi lái xe tiện mang theo. Vậy cũng được, em sẽ lấy tiền cho anh. Tôi có tiền. Mộ Hằng có chút không vui. Khi nào anh ta cần tiêu tiền của phụ nữ? Anh ta không thiếu tiền, nhưng người phụ nữ này kiếm được rất nhiều tiền trong nửa tháng này. Hơn 100 tệ quạt nói mua là có thể mua. Làm quần áo có kiếm được nhiều tiền như vậy không? Nữ nhân này thật đúng là không thể tin được. Được rồi, em và chị dâu Tú Lan ngồi xe của anh đi. Em mua chút đồ ăn, nếu không chúng ta chưa đến nhà cha nuôi ăn lẩu đi. Đường Cẩm nghĩ mấy ngày rồi không đến nhà bố nuôi. Vừa vặn sườn xám và bộ đồ đều làm xong rồi. Vậy đến đó đi. Bố nuôi là ai? Bố nuôi là Lục sư trưởng. Sư trưởng Lục là bố nuôi của em. Mộ Hằng cảm thấy người phụ nữ này không gây chuyện nữa. Muốn thành tiên rồi à? Mất trí nhớ này có phép thuật gì? Là bị thần tiên nhập sao? Không phải em đã cứu vợ của Lục sư trưởng sao? Ông ấy nhận em làm con nuôi, có lẽ muốn trả ơn em. Đơn giản thế thôi. Mộ Hằng cảm thấy chắc chắn không đơn giản như vậy. Lục sư trưởng là ai? Sao lại tùy tiện nhận một đứa con gái nuôi? Nhưng nhất thời cũng không đoán được nguyên nhân. Ôi, đừng nghĩ nữa, đến lúc đó anh sẽ tin. Chúng ta đi vào thành phố thôi, muộn rồi, đồ ăn không còn tươi nữa. Chờ hai người xuống lầu, vừa vặn gặp được Ngô Tú Lan vừa nghe nói Mộ Hằng lái xe đưa hai người đi. Chị ấy liền tìm lý do không đi nữa. Chị ấy không ngốc, không đi làm bóng đèn thì hơn. Sau này anh dạy em lái xe đi, em nghĩ lái xe có vẻ dễ dàng. Đường Cẩm nghĩ sau này có tiền thì không thể không muốn mua xe. Đến lúc đó bỗng nhiên nói biết lái có thể rất kỳ lạ. Vì vậy, cần phải làm một sự chuẩn bị trước. Lái xe rất nguy hiểm. Đừng học nữa. Có gì nguy hiểm? Chỉ cần nhìn một tí là em biết lái rồi. Em coi như anh là sư phụ của em. Váy của em ấy đẹp quá. Tôi chưa bao giờ thấy mẫu này trên đường phố. Chẳng lẽ là mua từ tỉnh thành? Mẹ hỏi giúp con nhé, xem em ấy mua ở đâu. Tại sao con không tự hỏi? Khi đến gần Đường Cẩm, chỉ một ánh nhìn thôi, trái tim đập thình thịch. Tại sao cô gái nhỏ này với người quân nhân lại đi với nhau? Giống như cô gái kết hôn với một người lính. Người phụ nữ này bây giờ đã là vợ của thống đốc rồi. Chỉ là một đứa con gái chết sớm thôi. Nếu không bây giờ con gái cũng lớn như vậy rồi. Cô gái này, cô mua váy ở đâu vậy? Cô gái nhà tôi rất thích, cũng muốn mua một cái. Váy của tôi là do tôi tự làm. Vậy thì em thật thông minh. Vậy em cũng giúp tôi làm một cái đi. Bao nhiêu tiền tôi cũng trả. Cô ấy nghe xong tự nhiên trong lòng rất vui. Giao hàng đến cửa làm ăn gì có lý do gì để từ chối. Được rồi, chị cho tôi một địa chỉ đi. Ngày mai tôi sẽ đến nhà phục vụ. Tôi quay lại làm thêm vài cái mới nữa để chị chọn. Hẹn với hai mẹ con thời gian đến nhà vào chiều mai. Đường Cẩm và Mộ Hằng đi về hướng bán quạt. 120 tệ mua một cái quạt điện sàn. Hai người lại cùng nhau đi chợ mua nguyên liệu. Bố nuôi, con đến rồi đây. Tiểu Cẩm đến rồi. Hôm nay chuẩn bị làm gì ngon cho bố nuôi? Chào sư trưởng, chào Lý Chính Vĩ. Lão Lục, hóa ra con rể nuôi của anh là Mộ Hằng. Bố nuôi, sắp chiều tướng rồi. Lục Văn Sinh vội vàng nhìn một cái. Quả nhiên, bước tiếp theo Lý Chính Vĩ thua rồi. Con gái anh còn biết chơi cờ nữa. Quả nhiên là bố giỏi con cũng giỏi.
Ha ha ha, Lục Văn Sinh đắc ý. Cha nuôi, chúng ta sẽ ăn lẩu vào buổi trưa. Con đi nấu súp xương đây. Bố và chú Lý cứ từ từ chơi. Mộ Hằng cái tên nhóc này còn nhường à? Đứng như vậy còn làm gì? Thể hiện xem nào. Lục Văn Sinh đối với Mộ Hằng là rất không khách khí. Đây là binh lính ông ấy huấn luyện, đã coi anh ấy như con của mình. Đừng cầm thế mà còn có thể chơi cờ. Người phụ nữ này bây giờ đầy bí ẩn. Có chuyện gì khác mà tôi không biết. 5 người cùng nhau ngồi quanh bàn ăn lẩu. Mỗi người ăn một đầu mồ hôi. Càng nóng càng ăn. Mộ Hằng lần này nhiệm vụ hoàn thành tốt lắm. Thủ tục của tiểu đoàn trưởng đã được phê duyệt rồi. Lệnh sắp được đưa ra ngay lập tức. Chờ 2 ngày ăn mừng cũng dẫn Tiểu Cẩm đến. Tiểu Cẩm à, người đàn ông này của con vô cùng yêu quý. Con phải làm hậu thuẫn vững chắc cho nó. Yên tâm đi chú Lý. Con phụ trách kiếm tiền nuôi gia đình, anh ấy phụ trách bảo vệ đất nước. Con kiếm tiền nuôi gia đình, cách kiếm tiền như thế nào? Nói cho cha đỡ đầu nghe đi. Bố ơi, đây là bộ đồ con làm cho bố. Mẹ nuôi, đây là sườn xám con làm cho mẹ. Hai người xem thế nào? Ôi, sườn xám này đẹp quá. Thêu tinh tế như vậy, con thêu à? Vâng ạ, mẹ nuôi vào nhà thử xem. Thay sườn xám, Đường Cẩm lại nhanh nhẹn, làm cho Quách Tố Na một kiểu tóc Hàn Quốc. Bố nuôi xem sườn xám này của mẹ nuôi thế nào? Lục Văn Sinh sáng mắt lên, người phụ nữ này lập tức trẻ hơn vài tuổi. Trông thanh lịch, tư thế duyên dáng, mẹ nuôi của con trẻ hơn 10 tuổi. Nói ở độ tuổi 30 cũng tin, phải không? Bố nuôi nói chuyện ngọt xớt. Lúc còn trẻ chắc mẹ nuôi cũng được rất nhiều người yêu thích nhỉ. Thường Nguyệt thêu hoa, Đường Cẩm khen ngợi, làm cho Quách Tố Na xấu hổ. Bố ơi, bố cũng thử bộ đồ đi, xem có phù hợp không? Con gái à, con còn chê cha nuôi không đủ nóng sao? Nhìn một thân mồ hôi của cha, phàn nàn thì phàn nàn, vẫn rất hợp tác, thay bộ đồ vào rồi. Bố ơi, bố xem bố kìa. Mặc bộ đồ này, bố trông trẻ hơn 10 tuổi ngay lập tức. Ngọc thụ lâm phong, khí thế hiên ngang, giống khí thế của đại tướng quân, rất phù hợp với tính khí của bố nuôi. Con Lục à, tôi ghen tị với ông lắm đấy. Ông đúng là nhận được con gái nuôi giỏi, tốt hơn con gái tôi. Con gái tôi nấu ăn rất dở, càng đừng nói may quần áo cho tôi. Thậm chí không thể khâu lấy một cây kim, thậm chí chưa bao giờ mua cho tôi một cái quần lót. Đúng là ghen tị chết đi được. Lý Chính Vĩ thật sự hâm mộ lão Lục. Kế hoạch kiếm tiền của con là làm cá nhân. Đúng rồi, bố, sân nhỏ một tầng bên cạnh viện gia đình. Nó để làm gì? Đường Cẩm nhân cơ hội hỏi một chút. 2 ngày trước cô ấy đã nhìn trúng sân nhỏ đó rồi. Sân đó? Không có gì đâu. Vậy cho con mượn đi. Con muốn những người vợ quân nhân không có việc làm một số thủ công bên trong, kiếm tiền tiêu vặt để dùng. Đường Cẩm cảm thấy sân nhỏ kia để vải vụn cũng thích hợp. Tiết kiệm hơn thuê nhà. Đóng cửa lại là một nhà máy chế biến nhỏ. Dùng đi, nhàn rỗi cũng là nhàn rỗi. Chìa khóa hình như là ở chỗ chú Lý của con. Lão Lý, cho con gái tôi dùng đi. Tất nhiên là cho. Lát nữa tôi sẽ đi lấy chìa khóa cho con. Sau này con lại để nấu cơm cho cha nuôi của con. Gọi chú Lý một tiếng. Lý Chính Vĩ là thật sự thích ăn cơm của Đường Cẩm. Vậy tất nhiên là được. Nếu chú thích tây trang của bố nuôi, cháu cũng sẽ làm cho chú một bộ. Khả năng tầng bốc của Đường Cẩm, đó cũng là hạng nhất. Thật à, vậy ta cũng không khách sáo nữa. Vừa rồi thật sự là thích tây trang của lão Lục, chỉ là ngại mở miệng. Không ngờ mắt cô gái này lại tinh như vậy. Thật là khiến người khác mở rộng tầm mắt. Bữa cơm này ăn rất vui vẻ. Mộ Hằng là thật sự nhìn thấu rồi. Người phụ nữ này rất linh hoạt. Cái miệng nhỏ ngọt ngào đó, dỗ một nhóm người đều rất vui vẻ. Vài hỏng mà nhà máy quần áo không muốn. 1 cân giá chỉ có giá 2 xu. Lần đầu tiên đàm phán để các chị dâu quân nhân mỗi người kiếm được 60 đồng. Chị dâu có chuyện tốt, chính là sân nhỏ bên cạnh quân khu chúng ta có thể dùng rồi. Cũng không cần mỗi ngày leo lầu nằm vất vả như vậy. Chủ yếu là do vải vụn quá vất vả để lấy lên. Chuyện tốt đó là tiểu đoàn trưởng nhà em giúp em phải không? Em tìm sư trưởng Lục để hỏi à? Ngô Tú Lan nghe xong bị dọa sợ, cảm thấy Đường Cẩm rất dũng cảm, dám trực tiếp đi tìm sư trưởng Lục. Đừng quan tâm như thế nào nữa, chúng ta còn phải dọn dẹp sân nhỏ nữa đó. Ước tính mất 2 ngày. Buổi chiều có thể mở. Tí nữa em phải đến thành phố, mua ít vải, chuẩn bị làm vài bộ quần áo. Chị tập hợp tất cả các chị dâu lại với nhau trước. Em quay về lại trực tiếp đến nhà chị. Chúng tôi đã thảo luận vào buổi chiều, ngày mai lại đi dọn dẹp sân sau nhé. Ngày mai các chị dâu cùng nhau dọn dẹp cũng nhanh. Vậy chúng ta chia ra đi. Bây giờ em sẽ đến thành phố, chị đi triệu tập đi. Đường Cảnh chọn một vài màu sắc phù hợp với các cô gái trẻ, lại chọn 2 miếng vải hợp phụ nữ trung niên mặc, rồi vội vàng trở về. Các chị dâu, trước đây em đã làm nhiều việc sai trái. Tiếp theo ở đây nói xin lỗi mọi người. Hy vọng mọi người xem vì em còn trẻ không hiểu chuyện gì, tha thứ cho em. Sau này em nhất định sẽ làm người tốt, làm việc chăm chỉ để kiếm tiền với các chị dâu. Hãy để quá khứ qua đi, cũng chẳng phải chuyện gì to tát. Tất cả đều là những chuyện nhỏ nhặt, đã qua rồi. Ai mà chưa phạm sai lầm, em còn nhỏ, em có thể thay đổi là một đứa trẻ ngoan. Tôi một câu cô một câu, rất dễ dàng tha thứ cho Đường Cẩm.
Cảm ơn các chị dâu, sự rộng lượng của các chị dâu là lớn. Vậy chúng ta hãy bắt đầu. Mọi người phải làm, đó là tận dụng tối đa những miếng vải vụn này. Vải hoa nhỏ chúng ta có thể làm hoa treo đầu. Tơ thật, chúng ta có thể nối để làm một bộ đồ ngủ dây treo. Chất cotton nguyên chất, chúng ta có thể làm quần lót. Chúng ta có thể làm một cái kẹp tóc, cũng có thể làm áo ngực. Một cái túi nhỏ và tay nghề đơn giản trả 5 xu. 1 xu cho mỗi công việc phức tạp hơn một chút. Như vậy những cái túi nhỏ mỗi ngày có thể làm 20 cái, chính là một đống tiền. Cái này phức tạp hơn một chút, mỗi ngày có thể làm 10 cái, cũng là 1 tệ. Bằng cách này, chúng ta có thể kiếm được 2 tệ một ngày. Một tháng cũng khoảng 60 đồng. 60 tệ là quá tốt cho việc đỡ vất vả cho chồng nhà tôi rồi. Hay lắm, thật tuyệt vời khi chúng ta có thể tự kiếm tiền. Chúng ta chỉ cần làm những thứ không cần bán. Công việc này có thể làm mãi không? Mọi người nghe này, người mua em sẽ tìm. Các chị cứ yên tâm kiếm tiền lương. Sản phẩm này có thể làm mọi lúc. Sau này em sẽ cắt một số quần áo cho mọi người làm. Cái này một cái tiền công 1 đồng. Ngoài ra, chúng ta cần mang theo máy may của riêng mình. Thống nhất chuyển đến sân nhỏ bên cạnh sân phụ thuộc quân khu để làm. Tiền công của chúng ta mỗi ngày một thanh toán, nhưng cần kiểm tra hàng. Tay nghề quá kém cần phải làm lại. Cái này giao cho chị dâu Tú Lan. Chị ấy kiểm tra hàng không có vấn đề gì. Thanh toán trực tiếp tiền lương trong ngày. Mọi người còn có vấn đề gì nữa không? Sân nhỏ ở tầng 1 chắc chắn chúng ta có thể sử dụng được. Chìa khóa ở chỗ chị dâu Tú Lan. Ngày mai các chị dâu nếu rảnh, các chị có thể giúp dọn dẹp. Ngày kia chuyển máy may vào. Chúng ta có thể bắt đầu công việc. Đến lúc đó, em đích thân đi dạy mọi người một số cắt may thủ công. Và thực hành tốt. Ngày mai tôi rảnh, tôi cũng rảnh. Chúng ta đều rảnh. Đường Cẩm nhìn các chị dâu đều nhiệt tình như vậy. Trong lòng rất vui. Nhà máy chế biến nhỏ của cô ấy sắp thành lập rồi. Ngày mai vào thành phố đưa quần áo. Nhân tiện xem có phòng trước phù hợp cho thuê không. Bạn đến rồi, vẫn chưa hỏi tên bạn là gì. Tên tôi là Đường Cẩm, tôi là Phó Văn Tĩnh. Tôi nghĩ chúng ta bằng tuổi nhau. Vậy cứ thế gọi tên nhá. Phó Văn Tĩnh rất thích Đường Cẩm. Hôm đó về nhà nghe mẹ cô ấy nói về Đường Cẩm này. Trông giống gì của cô ấy? Văn Tĩnh, đây là váy tôi làm. Thiết kế mới, bạn xem có thích không? Phó Văn Tĩnh mặc thử, rất đẹp. Cô ấy cảm thấy chiếc váy này còn đẹp khi mua ở thành phố. Kiểu cách rất lạ, mặc lên hoàn toàn độc đáo. Đường Cảnh, tôi muốn cả 2 chiếc váy này. Tổng cộng bao nhiêu tiền? Một cái váy 40 tệ, 2 cái tổng cộng 80 đồng. Chiếc váy này trị giá 40 tệ một cái. Nếu là mua ở tỉnh thành chắc còn phải đến 70 đến 80 tệ một chiếc. Cái này nó đẹp hơn nhiều so với váy của tòa nhà cửa hàng bách hóa tỉnh thành. Dì ơi, bộ đồ này con tặng cho dì. Hôm qua tôi cảm thấy khí chất của dì rất đặc biệt. Mặc bộ đồ này chắc chắn là đẹp. Và tôi cảm thấy dì vô cùng thân thiết. Tôi đặc biệt thích dì. Tôi vẫn nên trả tiền cho cháu thôi. Dì à, thật sự là tặng cho dì mà. Dì ăn mặc đẹp rồi. Không phải cũng là làm quảng cáo trực tiếp cho tôi sao? Dì đi thử xem. Đường Cẩm vốn chẳng quan tâm mấy chục tệ này. Tầm nhìn phải dài hạn mới được. Vậy mẹ cũng đi thử xem. Con cũng muốn xem. Thẩm Đông Mai thay xong quần áo đã bị sốc. Khí chất đàng hoàng và thanh lịch, đơn giản là quá phù hợp với thẩm mỹ của bà ấy. Dì ơi, tôi xấu hổ khi gọi dì là dì, nên đổi giọng gọi chị gái mới phải. Chúng ta trông như chị em. Vậy bộ đồ này của mẹ cũng quá đẹp. Chờ 2 ngày, không phải mẹ có buổi tiệc quan trọng với bố sao? Mặc nó đi ạ. Tiểu Đường à, cháu làm quần áo thật đẹp. Tôi sẽ giới thiệu lại mấy chị em tìm cháu làm quần áo. Vậy thì tôi sẽ cảm ơn dì trước. Đường Cẩm, nếu sau này muốn làm quần áo thì đi đâu tìm bạn? Mấy ngày nay tôi đang tìm phòng trước. Muốn mở một cửa hàng quần áo cao cấp hơn một chút, chưa chọn địa chỉ. Tôi sống ở nhà gia đình quân khu, để tôi để lại điện thoại cho bạn. Bạn thuộc khu quân đội. Phải, chồng tôi là quân nhân. Chồng, bạn đã kết hôn rồi. Đúng thế, năm này vừa kết hôn. Tôi sẽ 19 tuổi vào ngày Quốc khánh. Câu nói bình thường này nhưng lại khiến tim Thẩm Đông Mai đập thiếu một nhịp. Ngày Quốc khánh 19 tuổi. Cháu sinh vào ngày Quốc khánh phải không? Phải, sinh vào đêm Quốc khánh. Sinh nhật của tôi rất dễ nhớ, cả nước ăn mừng. Thật là trùng hợp. Không chỉ giống nhau mà còn sinh cùng ngày, cùng tháng, cùng năm. Nhưng con của chị gái tôi đã chết khi mới sinh. Không thể nào sống lại từ cõi chết được. Thật kỳ lạ. Trên thế giới thế mà còn có những cảnh tình cờ. Chúng ta chỉ cách nhau 1 tháng. Tôi sinh vào tháng 11, chúng ta bằng tuổi nhau. Bây giờ bạn là học sinh cấp 3 hay là học sinh năm nhất? À, quên đi, mặc dù điểm số vẫn chưa giảm. Tôi và bố tôi đã hỏi thăm rồi. Cho nên tôi định đọc lại. Năm sau tôi cũng chuẩn bị thi đại học. Nhưng tôi không có tư cách học sinh ở bên này. Tôi chuẩn bị đi thi đại học. Bạn cũng thi vậy, hai chúng ta cùng một đội đi. Nếu không bạn đến trường của tôi. Chú tôi là hiệu trưởng. Không được, tôi còn phải làm ăn kiếm tiền. Không thể mỗi ngày đi học. Đến trường Đường Cẩm không muốn từ bỏ kinh doanh để thi đại học. Cô ấy tốt nghiệp cao học ở kiếp trước. Vậy cũng không thành vấn đề, bạn có thể đi mỗi khi thi. Học kỳ trước lớp chúng tôi có 2 bạn học. Bình thường không ở trường, chỉ đi khi thi thôi.
Như vậy cũng được đi học vậy sao? Đương nhiên được, đó không phải là câu nói của chú tôi. Vậy một ngày nào đó bạn đưa tôi đến trường để đăng ký đi. Sau này quần áo của bạn và gì tôi sẽ làm hết. Tất cả đều miễn phí, tôi nghĩ vậy là xong rồi. Tôi sẽ nói chú tôi trước. Đến lúc đó thông báo cho bạn. Sau khi Phó Văn Tĩnh nghe nói về quần áo mới của mình, Đường Cẩm nhận làm hết thì rất vui. Đây là điện thoại nhà mẹ nuôi của tôi. Bạn muốn tìm tôi thì gọi số điện thoại này, hoặc trực tiếp đến bệnh viện gia đình quân khu tìm tôi. Tôi nấu ăn rất ngon. Nếu đi, tôi sẽ làm đồ ăn ngon cho bạn, đảm bảo là bạn chưa từng ăn qua. Một khi ăn sẽ nghiện món ngon của mỹ vị nhân gian. Thật đấy, vậy tôi sẽ không khách sáo nữa. 2 ngày nữa tôi sẽ đến tìm bạn. Không vấn đề gì. Đường Cẩm đi trên đường. Hôm nay thu hoạch rất nhiều, nhóm khách hàng cao cấp đã có, việc học lại cũng sắp được giải quyết rồi. Bây giờ chỉ còn lại là tìm phòng trước. Không đi được bao xa, lại gặp Dương Lệ Phàm trên đường phố. Thật là trùng hợp, Đường Cẩm, cô đi mua sắm một mình à? Là anh Dương, tôi đang phụ trách tìm phòng trước, mở một cửa hàng quần áo cao cấp. Vậy cô tìm được phòng nào phù hợp chưa? Nếu không, tôi có thể giúp. Chưa đâu. Anh biết chỗ nào chuyển nhượng không? Đi với tôi, hôm nay tôi đến đây để giải quyết chuyện này. Cậu Dương, cậu có thể cho chúng tôi thêm vài ngày nữa không? Chú Lý, không phải là cháu không cho chú nợ tiền thuê nhà 1 năm rồi. Cửa hàng này của chú không phải là không nhưng con trai chú đánh bạc là cái động không đấy. Tất cả số tiền chú kiếm được đều để nó lấy đi đánh bạc. Tiền thuê nhà này của tôi cũng không nhận được. Tôi bảo cháu nó sửa đổi thì nó sẽ đổi mà. Chú Lý, con cũng thương hại nhưng chúng tôi là doanh nhân, biết cách dừng lỗ. Như vậy 1 năm tiền thuê nhà tôi không cần nữa. Chú có 3 ngày để dọn sạch chỗ này. Ông già Lý tự biết mình đuổi Lý. Không chỉ tiền thuê nhà năm nay không trả được, ông ấy còn mắc nợ người thân. Biết cửa hàng này sớm muộn gì cũng không giữ được. 2 ngày nữa tôi sẽ đóng gói đồ đạc. Đường Cẩm lúc này mới cẩn thận đánh giá cửa hàng này. Chính xác kích thước mà cô ấy muốn. Đối diện là cửa hàng bách hóa. Vị trí này là một vị trí đắc địa. Mấy cái này có đủ cho cô không? Vừa đủ. Vị trí này quá tốt. Không ngờ anh lại là một đứa trẻ giàu có. Tất cả đều là sản nghiệp do ông tôi để lại, không phải khả năng của tôi. Mấy phòng này thuê 1 tháng bao nhiêu tiền? Nhà của mình, tiền thuê gì chứ? Sao thế được? Nếu anh không muốn tiền thì tôi không cần. 100 tệ 1 tháng. Dương Lợi Phàm thấy Đường Cẩm kiên trì như vậy, anh ta biết tính cách của cô. Giống như khi mua vải vụn ngày hôm đó, cô ấy kiên trì không muốn cho không. Có phải anh lấy ít không vậy? Người quen không được rẻ hơn một chút sao? Giá hữu nghị. Nếu Tổng Giám đốc Dương đã đồng ý như vậy rồi, tôi sẽ về trước. 2 ngày này anh ký hợp đồng thuê nhà. Tôi đến đây để ký và trả tiền thuê nhà, tôi sẽ gửi cho anh. Tôi vừa lái xe đến đây, không cần rắc rối, tôi đi xe buýt. Chúng ta có thể nói chuyện trên đường đi. Các vấn đề cụ thể của việc thuê nhà. Hoặc tôi sẽ giới thiệu cho cô một nhà máy dệt. Không phải cô cần rất nhiều vải để làm quần áo sao? Vậy thì làm phiền anh Dương rồi. Tôi đợi vài ngày, làm một ít tôm hùm đất và cá bắp cải muối như một món quà cảm ơn. Đến nhà máy quần áo tìm các anh. 2 người cùng nhau bàn bạc rất nhiều chuyện. Đường Cẩm bây giờ tiền eo hẹp, tiền thuê nhà tạm thời trả theo tháng. Sau nửa năm tất cả đều trả hàng tháng. Dương Lệ Phàm không quan tâm đến chuyện này. Nói thế nào cũng được, 2 người nói chuyện. Đến cửa bệnh viện gia đình quân khu, Đường Cẩm không ngờ cô là người nhà quân nhân. Đúng vậy, đúng rồi, anh Dương, anh biết người trang trí không? Biết. Lát nữa giới thiệu với người nhà máy sản xuất đồ nội thất của cô. Tôi cần tự thiết kế một số tủ trưng bày. Lão mộ đó không phải là chị dâu sao? Người đàn ông đó là ai? Chàng trai trẻ trông rất đẹp trai. Hướng Đông hoàn toàn tập trung sai điểm. Mộ Hằng cũng nhìn thấy. Đường Cẩm cười rạng rỡ với những người đàn ông khác. Anh ấy lập tức cảm thấy trái tim bị chặn lại, có cảm giác muốn đánh người. Vợ à, em làm gì ở đây? Đường Cẩm bị gọi tiếng vợ này tương đối sững sờ. Nhìn người đàn ông đang đi về hướng này. Người đàn ông này hình như lần đầu tiên gọi cô ấy là vợ. Lạ thật. Người này là ai vậy? Giới thiệu một chút. Chủ nhà của tôi Dương Lệ Phàm. Sau đó lại nói với Dương Lệ Phàm, đây là chồng tôi, Mộ Hằng. Chủ nhà, người phụ nữ này có định chuyển ra ngoài không? Cô ấy thật sự muốn ly hôn với tôi. Nghĩ đến chuyện này, trong lòng Mộ Hằng vô cùng muộn phiền. Và Dương Lệ Phàm sau khi nghe được lời giới thiệu của Đường Cẩm, trái tim cũng đang chảy máu. Cô gái mà anh ta cuối cùng cũng thích, chưa kịp tỏ tình, người ta đã có chủ rồi. Dương đại ca, lát nữa tôi còn có việc. Hôm nay sẽ không mời anh ăn cơm nữa, hôm khác lại mời anh và chị Sàn đi ăn cơm. Hẹn gặp lại. Em vẫn chưa giải thích tại sao em lại thuê nhà. Người phụ nữ này còn nói hôm khác mời đàn ông đi ăn cơm. Chẳng lẽ không phải cũng nhìn trúng người đàn ông vừa rồi sao? Tôi thuê nhà anh ta. Cái này về nhà sẽ giải thích cho anh. Tôi đến sân nhỏ xem dọn dẹp thế nào rồi. Đường Cẩm nói xong, không đợi Mộ Hằng nói chuyện thì nhanh chóng đi về phía tiểu viện. Mộ Hằng trong lòng nhất thời không biết nói thế nào. Lão Mộ đi thôi, đi uống 2 ly nào. Hôm đó nói rồi, Mộ Hằng muốn ly hôn, khả năng sẽ thực hiện sớm thôi. Không ngờ nhanh như vậy. Khi Đường Cẩm đến, sân nhỏ đã được dọn dẹp xong rồi. Đường Cẩm một buổi chiều ra rất nhiều mồ hôi. Đi tắm xong, thay đồ ngủ bằng dây treo và bắt đầu ngồi xuống vẽ tranh. Cuộc thi thiết kế này yêu cầu quần áo nữ mùa hè. Đường Cẩm quyết định vẽ sườn xám. Mộ Hằng mở cửa vào. Những gì nhìn thấy là khuôn mặt tập trung của người phụ nữ với khuôn mặt xinh đẹp của cô ấy, đẹp như một bức tranh. Có phải sau khi ngủ cùng nhau, cô ấy sẽ không ly hôn nữa không? Không phải cô ấy luôn muốn ngủ với tôi vậy thì sao? Cùng ngủ thôi. Mộ Hằng mượn rượu đi qua. Ông Đường Cẩm đang ngồi trên ghế đi vào phòng ngủ. Anh làm gì vậy? Tự nhiên làm như vậy dọa chết người ta rồi.
Không phải em luôn muốn ngủ cùng với tôi sao? Tối nay lên giường đi, anh uống nhiều rồi, đặt tắt xuống đi. Đúng lúc này, một tiếng gõ cửa vang lên. Lão Mộ, tôi vẫn không yên tâm hai người. Anh phải nói rõ ràng với chị dâu. Nam tử Hán có thể cứng có thể mềm. Tôi sợ anh bỏ lỡ chị dâu sẽ hối hận. Tôi cảm ơn cậu đã quan tâm. Cốt cho tôi. Đường Cẩm, lâu rồi không gặp. Khí sắc của cô khá tốt. Có phải đã ngủ với tiểu đoàn trưởng Mộ rồi không? Nếu không, tôi sẽ dạy cô một chiêu mới. Người này là Phan Kim Phượng, vợ của phó tiểu đoàn trưởng Mộ. Trước đây thông đồng với Trương Bồi Bồi, làm mất uy tín của nguyên chủ. Cô ta vì giúp chồng mình tranh thủ vị trí tiểu đoàn trưởng Trịnh. Trương Bồi Bồi là vì muốn có được Mộ Hằng. Hai người liền kết hợp. Chuyện của tôi và chồng tôi không cần cô lo lắng nữa. Chuyện phòng the, từ khi nào cô trở thành người văn minh? Một cô gái thôn quê như cô, tiểu đoàn trưởng Mộ Hằng thích mới lạ. Tôi tốt bụng nói cho cô một chiêu, thế mà cô không thấu hiểu gì cả. Đường Cẩm không thèm để ý đến cô ta. Đối với lại tiểu nhân này, cô ấy lời tốn nước miếng với loại người này. Chuyện hôm qua thuê nhà là như thế nào? À, em sẽ mở một cửa hàng quần áo ở phố Phủ Dung. Anh ấy là chủ nhà của cửa hàng đó. Nếu mở cửa hàng ở phố Phủ Dung, tiền thuê hẳn là rất đắt. Em có đủ tiền không? Tiền không đủ, bây giờ tôi chỉ có hơn 500. Tôi sẽ đi mượn phần còn lại. Cả hai đều không nói gì về chuyện thân mật tối qua, như thể không có gì xảy ra. Em cần bao nhiêu tôi sẽ cho. Thật sự, mượn của anh cũng được. 2.000 tệ, tôi sẽ trả lại cho anh. Chúng ta là vợ chồng, tài sản vốn là một của chung. Nếu một ngày nào đó chúng ta ly hôn, tôi sẽ trả cả vốn lẫn lãi cho anh. Hôm nay là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ của anh phải không? Vâng, ngày mai quân đội mở lễ hội, người nhà đều có thể đi tham gia. Đến lúc đó tôi sẽ đi với chị dâu Tú Lan. Tôi sẽ đến thành phố vào buổi sáng, tìm anh Dương đưa tôi đến cửa hàng đồ nội thất một chuyến. Cần đặt làm một cái gì đó. Buổi trưa chưa chắc đã về được, anh đi ăn nhà ăn đi. Tôi sẽ đi với em. Hôm nay tôi không có việc gì. Hai người cùng nhau xuống lầu vừa vặn gặp Phan Kim Phượng. Đường Cẩm vội vàng nắm lấy tay Mộ Hằng. Phan Kim Phượng ở phía sau tức giận mắng, hồ ly tinh, nửa tháng nay không gặp. Tại sao Đường Cẩm lại xinh đẹp như vậy? Vốn cô ta cũng rất đẹp, chỉ là do quần áo quê mùa lúc trước che mất. Chiếc váy hôm nay mặc sao đẹp thế? Còn có Mộ Hằng không ghét bỏ cô ta nữa. Tôi phải đi tìm Trương Bồi Bồi. Có chuyện gì nói đi, tôi đang diễn tập chương trình. Trương Bồi Bái căn bản là coi thường Phan Kim Phượng. Người phụ nữ này không có văn hóa, vô cùng quê mùa, giống như một con chuột cống. Giao tiếp với cô ta cũng chỉ là lợi dụng cô ta để bại hoại danh tiếng của Đường Cẩm mà thôi. Tôi vừa nhìn thấy cái đứa Dương Cẩm chết bầm đó, ôm cánh tay của tiểu đoàn trưởng Mộ đi ra ngoài, khoe khoang với tôi. Nửa tháng nay tôi không ở đây, sao cô ta không làm ở Mỹ? Tiểu đoàn trưởng Mộ bắt đầu thích cô ta từ khi nào? Mộ Hằng không thể nào muốn cô ta, chắc là cô ta dùng sự mất trí nhớ làm cái cớ để ở gần Mộ Hằng. Mất trí nhớ? Cô ta mất trí nhớ khi nào? Tại sao tôi cảm thấy cô ta biết tôi? Mất trí nhớ của cô ta là giả vờ phải không? Chắc chắn là giả. Tất nhiên Mộ Hằng chắc chắn sẽ không để ý đến cô ta. Vậy thì phải làm sao? Chúng ta phải tìm cách lật tẩy cô ta. Trong bữa tiệc mừng ngày mai, chắc chắn cô ta sẽ đi. Đến lúc đó chúng ta sẽ tìm cách để cô ta mất mặt. Một đứa con gái nông thôn quê mùa phỏng chừng cái gì cũng không biết, sau đó lại nhân cơ hội vạch trần cô ta. Chú hai, chú vẫn còn rất nhàn rỗi. Đơn vị quốc danh này tốt nhỉ? Cô gái này là, ông ta cho rằng Lệ Phan đưa bạn gái đến gặp ông ta. Cô gái này xinh quá, xứng đáng với cháu trai của ông ta. Bạn tôi Đường Cẩm muốn làm vài thứ ở chỗ chú. Cháu muốn làm gì? Giám đốc, tôi muốn làm mấy cái tủ trưng bày và một vài dự án cắt may. Dương Vạn Lý tiếp nhận bản vẽ thiết kế, mắt bỗng nhiên sáng lên. Đây là bản thiết kế cháu vẽ. Học thiết kế rồi sao? Từ nhỏ tôi đã thích vẽ, trí tưởng tượng phong phú mà thôi. Bức tranh này khá đẹp, trình độ của nhà thiết kế chuyên nghiệp. Cháu muốn đến nhà máy của chúng tôi làm việc phải không? Tôi sẽ mở một cửa hàng quần áo. Rất bận đi làm chắc là không được. Nhưng nếu chú giúp hợp đồng này có thể hoàn thành, tôi có thể mua cổ phần công nghệ. Cô gái nhỏ này không đơn giản đâu. Cổ phiếu kỹ thuật. Không phải là muốn nuốt tất sao? Chú hiểu nhầm rồi. Công nghệ là cốt lõi của một doanh nghiệp, làm sao có thể nuốt tất được? Đúng vậy, chú ơi, suy nghĩ này của chú lạc hậu rồi. Được rồi, tôi lạc hậu rồi. Bản thiết kế cháu đặt ở đây, tôi để lão Dương làm. Tay nghề của nó là tốt nhất. Có người rơi xuống sông rồi. Đường Cẩm không nói hai lời liền nhảy xuống. Người lớn nhà chúng em đâu? Tôi tự tiện đưa em trai đến đây chơi. Người lớn không biết, em tên gì? Nhà có xa đây không? Em là Phan Tĩnh, em trai tên là Phan Phong. Chúng em sống ở Phan Gia Trang gần đó. Em tự lái xe đưa em trai đến đây. Phan Tĩnh, em là đứa trẻ lớn rồi, sau này không thể mang em trai đến sông chơi. Ở đây rất nguy hiểm, biết không? Em biết sai rồi, chị gái xinh đẹp, sau này tuyệt đối không đưa em trai xuống sông nữa. Phan Phong là một người đàn ông nhỏ bé, sau này phải nghe lời người lớn, không thể đến sông chơi. Được rồi, Phong, nghe lời chị gái. Phong thật là một đứa trẻ ngoan. Phan Tĩnh, mau đưa em trai về nhà đi. Nó ướt hết rồi, cẩn thận cảm lạnh. Chị ơi, chị tên gì? Chị là Đường Cẩm. Dạ vâng, em nhớ rồi, tạm biệt chị Đường Cẩm. Vừa xuống dưới lầu, thật là trùng hợp, gặp phải Phan Kim Phượng. Cô đây là rơi xuống sông rồi à? Đường Cẩm không thèm để ý đến cô ta, đi thẳng lên lầu, làm cho Phan Kim Phượng tức giận, lại nghĩ đến Trương Bồi Bồi, nói hôm nay ăn mừng sẽ làm cô ấy xấu hổ, lại vội vàng gọi một câu Đường Cẩm, hôm nay ăn mừng của chồng cô đừng quên. Hãy mặc cái bộ đồ hoa hoài hoài quần màu xanh đó đi, tôi nghĩ cô mặc bộ đó trông đẹp nhất, đẹp cái đầu nhà cô, cứ tưởng bà đây sẽ như trước sao.
Bị lừa bởi cả hai người. Hôm nay tôi phải ăn mặc thật đẹp, làm mù cả hai mắt chó của hai người. Đường Cẩm trang điểm nhẹ cho mình. Sao hôm nay em đẹp thế? Ha ha, hôm nay chị cũng rất đẹp. Tiểu đoàn trưởng Mộ thật là may mắn. Đường Cẩm, nếu em là đàn ông, chị cũng sẽ cưới em. Kiếp sau chị trở thành người đàn ông cưới em đi. Chúng ta đi thôi, chắc bữa tiệc sắp bắt đầu rồi. Lễ trao giải của chúng ta bây giờ bắt đầu. Mời Lục sư trưởng lên phát biểu. Các vị lãnh đạo, thưa quý vị, chào các chiến binh thân mến. Hôm nay chúng ta tụ họp cùng nhau chứng kiến một lễ giải thưởng trang trọng và ấm áp. Lễ trao giải này, tôi đại diện cho toàn bộ quân khu Tây Nam. Tổ chức hoạt động đặc biệt này, nhóm gửi lời chúc mừng nồng nhiệt và sự tôn trọng cao, các người hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ tiêu diệt phần tử ma túy. Bên dưới, xin mời trưởng nhóm hành động đặc biệt của chúng ta, Mộ Hằng phát biểu nhận giải. Trước tiên tôi muốn cảm ơn lãnh đạo quân đội, tin tưởng và khẳng định với tôi, cho tôi cơ hội để bảo vệ đất nước, đóng góp cho nhân dân. Thứ hai, cảm ơn từng đồng chí đã cùng nhau chiến đấu, là sự đoàn kết và đấu tranh của các bạn, giúp chúng ta hoàn thành nhiệm vụ. Là một người lính, tôi nhất định sẽ ghi nhớ sứ mệnh của mình, bảo vệ đất nước, bảo vệ nhân dân, tiến lên, cho đến cuối đời. Bài phát biểu đã thu hút sự tán thưởng nhiệt tình từ khán giả. Sau đó trên sân khấu bắt đầu biểu diễn chương trình văn nghệ. Trương Bồi Bồi lên sân khấu rồi hát một bài hát Đường Cẩm không muốn tiếp tục xem nữa, cảm thấy chả có gì thú vị. Cô ấy còn rất nhiều việc phải làm, muốn lén đi. Lúc này, trên đài bỗng nhiên truyền đến giọng nói của người dẫn chương trình Mạc. Dưới đây chúng tôi có đại diện chị dâu quân nhân. Đường Cẩm biểu diễn trên sân khấu. Đường Cẩm nghe thấy gọi mình, cảm thấy tôi trở thành chị dâu quân nhân từ khi nào? Sao không biết? Ngay cả Lục Văn Sinh ở hàng thứ nhất cũng có chút lo lắng. Tiểu Cẩm có hát được không? Tại sao nó lại là chị dâu quân nhân? Chỉ có Trương Bồi Bồi và Phan Kim Phượng ở đó hả hê? Làm sao bây giờ? Em có hát được không? Người dẫn chương trình lại gọi cô ấy. Đường Cẩm biết nhất định là Trương Bồi Bồi đang gây rối với cô ấy. Các vị lãnh đạo, thưa quý vị, đứng ở đây tâm trạng tôi rất kích động. Bởi vì quân nhân là người tôi ngưỡng mộ nhất. Các người đã dùng sinh mệnh của mình để bảo vệ lãnh thổ của Tổ quốc, dùng nhiệt huyết bảo vệ sự bình an của nhân dân. Đâu có năm tháng nào yên tĩnh, chỉ là có người đang gánh nặng tiến về phía trước. Tôi rất vinh dự vì chồng tôi cũng là một người lính, là vợ quân nhân. Thay mặt cho tất cả các gia đình quân nhân, ở đây nói với những người lính gánh nặng tiến về phía trước. Các anh vất vả rồi. Lão Lục, con nuôi của ông giỏi lắm. Ừ, tốt lắm. Con gái tôi, Lục Văn Sinh cũng cảm động trước lời của Đường Cẩm. Ông ấy biết rằng đứa bé này rất thông minh, không ngờ văn nghệ cũng tốt như vậy. Bên dưới, tất cả mọi người đều bị lời của Đường Cẩm cảm thấy vô cùng vui vẻ. Ai cũng rất cảm động. Tôi sẽ hát cho các bạn một bài hát quân đội, tên là Hoa Xanh trong quân đội. Giọng của Đường Cẩm rất rõ ràng, giai điệu và lời bài hát trong lòng người lính. Rất nhiều quân nhân đều chảy nước mắt, nghĩ đến mẹ già ở nhà. Khi bài hát hát xong, mọi người vỗ tay như vũ bão, như sấm sét vang dội, phong cách hùng vĩ. Nghe nói đây là con gái nuôi của ông, để nó đến đoàn văn công của chúng tôi đi. Đại tá Triệu vội vàng mời. Cô gái này hát rất hay, tất cả đều là bản gốc, ông ấy chưa từng nghe qua. Đoàn văn nghệ đang thiếu những tài năng như vậy. Tôi hỏi nó đã, xem nó có muốn đi không. Tiểu Cảnh, đây là đoàn trưởng Triệu, ông ấy muốn mời con đến nhóm nghệ thuật. Đại tá Triệu xin lỗi, tôi không muốn tham gia, nhưng cảm ơn rất nhiều vì đã coi trọng tôi. Triệu Duy Dân không tin lại có người không muốn đi đoàn văn nghệ, quyết tâm tiếp tục khuyên nhủ, nếu cháu đi rồi thì đoàn văn nghệ sẽ trở thành trụ cột của nhóm văn nghệ này. Trương Bồi Bồi chắc tức chết mất, nhưng cũng không thể vì tức giận mà khiến Trương Bồi Bồi tức chết. Đồng ý đi nhóm văn nghệ, tôi vẫn quyết định không đi. Nói thật, hát hay là tài năng, nhưng không phải sở thích của tôi. Tiểu đoàn trưởng Mộ, cậu khuyên vợ cậu đi. Đoàn nghệ thuật thật là một công việc tốt, bao nhiêu người muốn đi cũng không đi được. Tôi tôn trọng quyết định của cô ấy. Cháu suy nghĩ lại đi, nếu cháu thay đổi ý định, cháu có thể đến gặp tôi. Được rồi, cảm ơn đại tá Triệu đã đánh giá cao. Con cái hôm nay con làm tốt lắm. Cảm ơn bố nuôi. Đừng chỉ khen ngợi, lát nữa tặng một phần thưởng đáng kể nhé. Cái đứa tham tài này, chị dâu, sư trưởng Lục là cha nuôi của chị. Đúng vậy, nếu tiểu đoàn trưởng Mộ muốn ly hôn với tôi có thể để cha đỡ đầu của tôi chấp thuận trong 1 phút. Ly hôn cái gì? Lão Mộ làm sao có thể chịu được ly hôn với chị dâu? Chúng tôi muốn chị dạy chúng tôi hát bài quân ca đó. Phương Hướng Đông hôm nay nhìn thấy thực lực của Đường Cẩm, ngay cả một vị trí tốt trong đoàn văn nghệ mà cô ấy còn từ chối. Có thể thấy cô ấy giỏi thế nào. Cậu nói cậu muốn học bài hát này, tôi đồng ý. Nhưng gần đây tôi khá bận. Vậy dành thời gian học vào buổi tối đi. Đến lúc đó tôi sẽ tập hợp hết 3 tiểu đoàn. Buổi chiều Dương Lệ Phàm cùng với người nhà máy sản xuất đồ nội thất gửi đến 6 đồ án đã cắt.
Đường Cẩm và Dương Lệ Phàm xuống lầu, chuẩn bị cùng nhau đến cửa hàng ký hợp đồng. Vừa xuống lầu thì gặp Phan Kim Phượng. Đường Cẩm, cô thật là biết quyến rũ người khác. Giữa ban ngày, thừa dịp tiểu đoàn trưởng Mộ không có với người đàn ông khác này, về nhà, chẳng nhẽ tiểu đoàn trưởng Mộ không ngủ với cô à? Cô muốn đàn ông phát điên lên phải không? Đường Cẩm đi lên trước đi. Bùm bùm tát 2 cái tát, đối phó với lại người này. Động miệng không bằng động thủ. Đường Cẩm, mày dám đánh tao? Bà đây liều mạng với mày. Đường Cẩm căn bản không có cho cô ta cơ hội. Tát thêm cái tát vào mặt bên kia. Vừa vặn có một đôi đời xứng. Dương Lệ Phàm đứng bên cạnh hoàn toàn ngây người. Cô gái mà anh ta thích không ngờ mạnh mẽ như vậy. Anh ta càng thích cô gái này hơn. Phải làm sao đây? Sự yêu thích này trái tim không kiểm soát được. Anh ta vừa nghe Mộ Hằng chưa ngủ với cô ấy, có nghĩa là anh ta vẫn còn hy vọng. Mọi người mau đến xem. Đường Cẩm muốn đánh chết tôi. Không lâu sau, dưới lầu có một vòng người. Mọi người bắt đầu bàn tán, muốn biết chuyện gì đang xảy ra. Mọi người đều nói xem cô ta đi chơi với đàn ông hoang dã giữa ban ngày, còn không để người ta nói. Đường Cẩm đi lên và lại tát một cái vào mặt cô ta một lần nữa. Cái miệng đầy phân nhà cô. Cô nói nhảm thêm một câu nữa. Tôi kiện cô vì tội phỉ báng, khiến cô bị phạt. Mọi người nghĩ đi, nếu tôi muốn tìm một người đàn ông hoang dã, dám ban ngày công khai như vậy mang về nhà sao? Dám xuất hiện công khai như vậy, chứng tỏ chúng tôi hoàn toàn trong sạch. Đúng vậy, Đường Cẩm thích Mộ Hằng như vậy, làm sao có thể phản bội anh ấy? Tôi tin những gì cô ấy nói. Lúc trước tôi làm những việc xấu hổ như vậy, tất cả đều được kích động bởi Phan Kim Phượng này. Mục đích của cô ta là muốn tôi và Mộ Hằng ly hôn, ảnh hưởng đến tương lai của Mộ Hằng, để người đàn ông nhà cô ta trở thành thành viên chính thức. Bởi vì số lượng tiểu đoàn trưởng chỉ có 1. Thì ra là vậy, Phan Kim Phượng này thật là ác độc. Đúng vậy, Phan Kim Phượng bình thường làm người không tốt lắm, xấu tính và nhỏ nhen, thích nói chuyện phiếm khắp nơi, một khuôn mặt khiến người khác muốn đánh. Mọi người thực sự không thích cô ta lắm. Bây giờ bị Đường Cẩm nói như vậy, mọi người hoàn toàn tin tưởng. Đường Cẩm, cô chờ đó cho tôi. Anh Dương, xin lỗi. Để anh bị mắng. Không sao đâu, như cô đã nói, chúng ta không làm gì sai cả. Đi thôi, đến cửa hàng. Một buổi chiều, Đường Cẩm ký hợp đồng thuê nhà rồi. Đã ký 5 năm, hợp đồng cải tạo cũng đã được ký kết trong 1 tuần. Làm xong 2 việc này, Đường Cẩm lấy bản thiết kế của một số đồ trang sức nhỏ mà cô ấy đã vẽ. Đã đi đến sân nhỏ. Đây là những bản thiết kế tôi đã vẽ. Theo kích thước của đầu vải vụn, lựa chọn vật liệu phù hợp để làm gì. Làm thành quần lót nữ, có thể làm sashi emen. Đây là thứ tự từ nhỏ đến lớn. Khi mọi người làm thì thống nhất khâu nhãn hiệu. Bên trên phải theo là sashi gì. Tất nhiên, tôi đã làm từ sashi sang sashi rồi. Tất cả đều cắt một tờ giấy mẫu. Sau này các chị sẽ so sánh mẫu, cắt trực tiếp là được rồi. Hôm nay tôi đều ở đây. Chị dâu bây giờ có thể cắt theo mẫu này. Sau đó bắt đầu khâu. Có gì không hiểu không? Hỏi tôi bất cứ lúc nào. Rất nhanh có chị dâu liền cắt mấy miếng vải. Bắt đầu khâu lại. Đường Cẩm, quần lót em cắt cũng quá nhỏ rồi. Ước tính con gái 10 tuổi của tôi mặc cũng tương tự. Đây không phải là phiên bản dành cho trẻ em phải không? Tất nhiên là không, chị dâu không hiểu đâu. Đây là trào lưu, quần lót các chị mặc thường mặc rất lỏng lẻo, cứ lõng thõng xuống, không thể hiện được đường cong đẹp của phụ nữ. Và áo ngực, không có mẫu nào cả, không ổn chút nào. Như vậy đi, quần lót và áo ngực hôm nay làm xong, làm một bộ theo một người béo và gầy, đảm bảo các chị mặc vào buổi tối chồng đều không chịu nổi. Đường Cẩm, có người tìm em. Ai tìm tôi? Đường Cẩm, bạn nói muốn mời tôi ăn món ngon nhân gian. Không quên chứ? Tất nhiên không, buổi trưa làm cho bạn ăn, bây giờ là muốn đi đâu? Nhà bạn à? Đây là một trong những xưởng may quần áo của tôi, vẫn còn sớm, cho bạn xem trước đã. Sau đó chúng ta lại đi làm đồ ăn ngon. Cái này tặng cho bạn đấy. Và đây, một bộ đồ ngủ lụa thật dây treo lấy về tặng cho mẹ bạn. Bộ đồ ngủ dây treo này thật sexy, cho nên nói tặng cho mẹ bạn. Hãy để bà ấy mặc cho bố bạn xem. Chưa bạn có đàn ông, tặng bạn một cái đẹp hơn, gợi cảm hơn. Đáng ghét, tôi bây giờ không thèm tìm đàn ông. Chờ năm sau lên đại học rồi nói sau. Chị dâu Tú Lan, 2 cái này một cái là chị dâu Lý làm, một cái là do chị dâu Lưu làm, ghi cho họ. Tôi lấy 2 cái này rồi. Và các chị dâu, trưa nay tôi làm tôm hùm đất. Đến lúc đó mang đến đây một đĩa. Mọi người thử nhé. Được. Mọi người chưa từng ăn tôm hùm đất nhỏ do Đường Cẩm làm phải không? Nó rất ngon. Bản thân tôi cũng có thể ăn một chậu lớn. Hôm nay mọi người đều có lộc ăn rồi đấy. Vậy thì chúng ta sẽ đợi. Nghe Tú Lan khen nhiều lần rồi, kỹ năng nấu ăn của Đường Cẩm rất tốt. Hôm nay thật là may mắn. Các chị dâu nói chuyện phiếm, tất cả đều muốn thử món tôm hùm đất nhỏ chưa từng nghe qua này. Được rồi, tất cả các chị chờ nhé. Món ngon nhân gian mà bạn nói đến chính là con bọ này. Thứ này xấu quá. Đừng để bị lừa bởi vẻ ngoài của nó. Tôm hùm đất này đầy protein, ngon và bổ dưỡng. Đường Cẩm à, chuyện học tôi đã nói với chú tôi. Chú ấy bảo chúng ta ngày mai đi tìm chú ấy. Có vẻ như năm nay học sinh lại nhiều hơn một chút. Chú tôi nói cần làm một bộ bài kiểm tra,
coi như là phỏng vấn. Nhưng bạn yên tâm, cho dù bạn ghi được bao nhiêu điểm, tôi sẽ thuyết phục chú tôi. Thi Đường Cẩm cũng không sợ, cô ấy năm đó cũng là học giả nghệ thuật tự do của thành phố họ. Cô ấy đã tốt nghiệp cao học rồi. Sợ gì chương trình cao học? Vân Tĩnh, bạn học khoa xã hội hay khoa tự nhiên? Khoa xã hội, vậy hai chúng ta giống nhau. Thi thì tôi không sợ, nhưng chúng ta cùng một lớp nhé. Có thi hay gì đó, bạn thông báo cho tôi nhé. Tất nhiên rồi. Ngày mai sẽ có bài kiểm tra của trường lúc 8 giờ sáng. Chúng ta hẹn lúc 7 giờ sáng mai. Gặp ở cửa chính nhá. Được rồi, đã nhặt được hơn nửa thùng rồi. Cảm thấy gần đủ rồi mới bắt đầu quay lại. Đúng rồi, còn có một điều nữa, quên nói với bạn. Hôm trước mẹ tôi mặc quần áo bạn làm. Tham dự một bữa tiệc. Bây giờ có mấy cô muốn tìm bạn làm quần áo đây. Vậy thì thay tôi cảm ơn gì? Chờ 2 ngày nữa tôi sẽ đi tìm bạn. Bạn đi cùng tôi đến mấy chỗ đó. Đi giúp các gì đó sassy một chút. Đường Cẩm rất vui. Nhóm khách hàng cao cấp mà cô ấy muốn đã có rồi. Không thành vấn đề, tôi ở nhà nhàn rỗi cũng rất chán. Đúng rồi, Văn Tĩnh, tôi còn muốn nhờ bạn một chuyện. Có ai không thi đại học chuẩn bị tìm việc làm không? Cửa hàng quần áo của tôi mở cửa cần nhân viên phục vụ, có rất nhiều là đằng khác. Bạn muốn bao nhiêu người? Cái này phải nhanh nhẹn chút. Miệng ngọt ngào, nhân cách tốt. Vẻ đẹp chắc cũng phải trên mức trung bình. Còn nữa, bạn đang tìm bồi bàn hay vợ? Yêu cầu quá cao. Có cao không? Tôi trả lương cũng cao, nhân viên cửa hàng bách hóa gấp đôi. Sao lại hào phóng như vậy? Vậy yêu cầu phải cao hơn một chút. Tôi quay lại hỏi bạn học quen biết, làm theo yêu cầu của bạn. Sau đó hỏi lại ý kiến của họ. Rồi nói tin tức cho bạn. Được rồi, tôi sẽ mời bạn 10 bữa tôm hùm đất nhỏ. Bạn nói đó, 10 bữa tôm đất nhỏ, một bữa cũng không thể ít hơn. Cái này cũng ngon quá, cô gái này cũng rất dễ thương. Ăn xong tôm hùm đất nhỏ, khiến Phó Văn Tĩnh ăn là vừa lòng. Còn chưa xong, la hét bảo 2 ngày nữa ăn tiếp. Cậu, đây là bạn cháu, Đường Cẩm. Chào hiệu trưởng. Khi Thẩm Đông Húc ngẩng đầu nhìn thấy Đường Cẩm, ngay lập tức hóa đá. Cô gái này sao lại giống hệt chị gái khi còn nhỏ? Cậu ấy chết lặng rồi à? Đường Cẩm có giống gì cháu không? Phó Văn Tĩnh nhìn biểu cảm của chú là biết, giống như khi mẹ cô ấy thấy Đường Cẩm. Đúng, quá giống. Hiệu trưởng, anh tìm tôi. Giáo viên Phùng. Đây là Đường Cẩm, là học sinh Đường Cẩm muốn học lại muốn vào lớp của cô. Lát nữa không phải còn 10 mấy học sinh kém nữa sao? Hãy để họ cùng làm một bộ bài kiểm tra, coi như là phỏng vấn năm nay hơi nhiều người, số lượng có hạn, khó nhập học. Được rồi, hiệu trưởng Thẩm, em đi với tôi sẽ đợi bạn ở tiệm mì bò đối diện trường. Kỳ thi này của chúng ta, theo mô hình đặt câu hỏi của kỳ thi tuyển sinh đại học, thời gian thi và điểm số được thực hiện. Cho nên mỗi môn thi xong, ở giữa chỉ có 10 phút nghỉ ngơi. Mọi người đều có chuẩn bị tâm lý, sắp xếp thời gian hợp lý. Môn đầu tiên là môn ngữ văn, Đường Cẩm xem nội dung, sau đó bắt đầu trả lời câu hỏi. Đường Cẩm viết sáng tác vẫn khá ok. Viết như có thần. Thi xong gần 1 giờ trưa rồi, Đường Cẩm đến tiệm mì bò. Phó Văn Tĩnh của nhiên ngồi đó chờ cô ấy. Ông chủ, 2 bát mì bò, thêm thịt bò. Sao rồi? Sao cậu còn căng thẳng hơn tớ? Yên tâm đi. Không sao thì tốt, tôi đã lo lắng cả buổi sáng. Phó Văn Tĩnh rất nhanh chóng, cô ấy yêu cầu mẹ bảo chị em muốn làm quần áo. Tất cả đều tập trung ở nhà, như vậy là đỡ cho Đường Cẩm đến từng nhà. Các dì thấy thế nào? Bạn cháu đẹp không? Và quần áo cậu ấy mặc đều là do cậu ấy tự làm. Vì vậy, quần áo của các dì yên tâm để cậu ấy làm. Chắc chắn làm các dì hài lòng. Thật đẹp, chiếc váy này cũng làm rất đẹp. Tất nhiên chúng tôi tin cháu nó. Mấy phụ nữ trung niên đều không ngừng khen ngợi Đường Cẩm. Trong số đó có bà cục trưởng cục công thương, bà cục trưởng cục xây dựng thành phố, bà cục trưởng cục công an, bà ủy viên thuế. Nói thẳng ra là bà lớn, nhưng đều không bằng chồng của Thẩm Đông Mai. Đó là bố của Phó Văn Tĩnh. Phó Quang là thị trưởng thành phố Nam Côn, cho nên những phụ nữ này bình thường đều rất thích Thẩm Đông Mai. Hơn nữa, quần áo mà Thẩm Đông Mai mặc rất đẹp. Họ muốn có tình hữu nghị, lại có thể làm một bộ quần áo đẹp. Một mũi tên trúng 2 con nhạn. Những người vợ này cũng rất khí chất. Mỗi người đặt 2-3 cái. Cứ chuyến này, Đường Cẩm nhận đơn hàng tổng cộng 20 bộ quần áo. Đường Cẩm, tin tốt, có phải là chuyện thành tích không? Đúng. Cậu đoán xem cậu thi được bao nhiêu điểm? Hơn 500 điểm, 550 điểm. Đường Cẩm, cậu nói rồi, cậu muốn vào lớp nào thì chọn tùy ý. Điểm số này cũng nằm trong dự đoán của Đường Cẩm, không cần chọn nữa, nói là hai chúng ta cùng lớp. Đường Cẩm, cậu thật giỏi. Làm thế nào để đạt điểm tối đa trong tiếng Anh? Lát nữa cậu có rảnh bổ sung tiếng Anh cho tôi không? Được rồi, đây không phải là chuyện nhỏ đâu. Sau khi bên này nói chuyện xong,